Này, mỹ nữ. Này mỹ nữ, cô sao vậy? Diễm Phúc thì không có, lại còn đến ăn vạ nữa chứ. Còn ngây ra đó làm gì? Gọi xe cấp cứu. Không được. Ấn đường của cô ấy đang đen lại, hai mắt tím tái. Đây là triệu chứng trúng độc. Nếu di chuyển bây giờ, cô ấy sẽ đột tử mất. Lưu manh, ngươi không muốn mất mạng thì ngồi yên. Cảm ơn thần y đã cứu mạng tôi. Người thật sự biết chữa bệnh cứu người sao? Chẳng lẽ người thật sự là đồ đệ của y thần đại nhân? Ngươi đừng nói bừa. Hơn nữa, tôi cũng đâu có cứu cô. Tôi chỉ là giúp cô thông khí thôi. Với lại trời nóng như thế này, lần sau đừng mặc đồ bó sát như vậy. Thôi, ta làm rồi. Tôi đi trước nhé. Thời gian thấm thoát thoi đưa, 3 năm tôi thủ hiếu cho sư phụ sắp hết rồi. Còn 7 ngày nữa. 7 ngày sau, Tiêu Ngạo Thiên ta sẽ có thể khôi phục thân phận. Đến lúc đó bằng y thuật tuyệt thế của ta đây, cho vợ ta một cuộc sống tốt đẹp. Chỉ là vấn đề thời gian. Diêu Thanh Hoan, Thiên Kim Diêu gia. Diêu Thanh Hoan, Diêu gia Trung Châu, bái kiến Tiêu thần y. Diêu gia Trung Châu bái kiến Tiêu thần y. Diêu gia Trung Châu, quả không hổ danh là đệ nhất gia tộc Long Quốc. Ta ở đây ẩn danh đã 3 năm, vẫn không thể che giấu thân phận của ta. Tiêu thần y, ông nội tôi bệnh nặng, tìm thầy hay thuốc đều vô phương. Ngài với tuyệt kỹ quỷ môn thập tam châm, thiên hạ vô song, chỉ có ngài mới cứu được ông tôi. Diêu gia nguyện ý trả chục tỷ tiền khám, xin ngài ra tay. Cung kính mời Tiêu thần y xuất sơn. Trăm nét hiếu đứng đầu. Số tiền khám chục tỷ tầm thường này sao có thể khiến ta từ bỏ 3 năm giữ đạo hiếu này chứ? Huống chi là chút tiền này, cho dù ngươi dâng cả Diêu gia các ngươi, ta cũng không để vào mắt. Trừ gia sản vạn tỷ của Diêu gia thuộc về Tiêu thần y gia, ta Diêu Thanh Hoan ta cũng nguyện ý lấy thân báo đáp. Lấy thân báo đáp sao? Không, ta có vợ rồi, ta đã kết hôn. Tiêu thần y, ngài là thần y có y thuật thông thiên. Diêu Thanh Hoan ta nguyện làm hồng nhan chi kỷ, hữu danh vô thực. Hồng nhan chi kỷ, còn hữu danh vô thực nữa. Với ta vẫn luôn băng thanh ngọc khiết, thủ thân như ngọc. Nhưng ta thật sự có di huấn của sư phụ, trong vòng 3 năm không được hành y. Vậy phải làm sao bây giờ? Tiêu thần y, ngài muốn thế nào mới chịu ra tay cứu ông ta? 7 ngày sau. 7 ngày sau là mãn hạn 3 năm. Đến lúc đó có thể cứu ông ngươi. Tốt quá. Vô công bất thụ lộc. Đợi ta chữa khỏi bệnh cho ông ngươi, rồi nhận tiền cũng không muộn. Vậy cũng được. Lệnh bài, đây là lệnh bài Diêu gia. Tiêu thần y, lỡ như ngài gặp phải rắc rối gì, xuất trình lệnh bài này nhất định có thể giải quyết. 7 ngày sau, Sở ra. Đã mãn hạn 3 năm. Theo lời sư phụ dặn, ta có thể lại thi triển y thuật được rồi. Mẹ. Lưu Phương Linh. Con, cậu vừa gọi tôi là gì? Mẹ nóng gan quá.
Hôm nay lại khô hành nữa. Để con nấu cho mẹ bát trà sâm. Cho hạ hỏa nhé. Anh, cái đồ bất tài đó, nhìn chẳng ra làm sao cả. Đúng là xui xẻo 8 đời mới rước phải. Cái thứ vô dụng này. Mẹ, đừng nóng. Xử lý hắn dễ lắm. Chút nữa chúng ta vẫn là Vũ Nhi của mẹ thông minh. Giống mẹ quá. Vậy, để mẹ gọi hắn lại đây cho con. Xem mẹ đây. Anh rể, anh không phải biết chút y thuật sao? Anh xem giúp em với. Dạo này em bị làm sao đó? Đầu em đau lắm. Sáng nay thức dậy, hình như còn bị vẹo lưng nữa. Em bị vẹo lưng hả? Để anh đi tìm bác sĩ cho em. Thôi khỏi cần bác sĩ đi. Đợi họ đến em đã đau bỏ mạng rồi. Anh xem giúp em đi mà. Thôi được rồi. Chỗ này hả? Không phải, xuống dưới nữa. Đây sao? Không phải, xuống dưới nữa. Xuống nữa là tới tận xương cụt rồi. Đúng rồi, chính là chỗ đó. Cứu với, chị ơi. Có người sàm sỡ em. Sở Ly Ca. Tiêu Ngạo Thiên, anh đang tính làm gì em gái tôi? Mẹ Ly Ca, hai người hiểu lầm rồi. Tôi đang xoa bóp cho cô ấy. Đủ rồi Tiêu Ngạo Thiên. Cô ấy là em gái tôi. Anh còn biết xấu hổ không? Chị, em vừa rửa tay trong bếp xong. Anh rể, anh ta sờ mông em. Yên tâm, chị sẽ cho em một lời giải thích. Ly Ca, nếu anh nói đây là cái bẫy cô ấy răng ra, em có tin không? Tiêu Ngạo Thiên, anh có ý gì? Ý anh là tất cả đều do tôi tự biên tự diễn sao? Tôi đem danh tiếng của mình ra để đùa dẫn sao? Không sai. Ly Ca, anh. Đủ rồi, Tiêu Ngạo Thiên. Anh có biết dạo này tập đoàn Sở Thị đang gặp rắc rối lớn không? Nghiêm Hạo muốn thâu tóm công ty của tôi. Tôi đã bận tối mắt tối mũi rồi. Còn anh, không giúp được gì thì thôi. Đầu óc chỉ toàn nghĩ đến mấy chuyện dâm ô bẩn thỉu. Anh có thể sống cho ra dáng đàn ông không? Tôi mong anh ta có trách nhiệm như một người đàn ông. Chẳng thà mong lợn nái biết trèo cây. Ly Ca, hãy tin anh một lần nữa. Anh có thể giúp Sở Thị vượt qua cơn nguy kịch này. Đủ rồi. Tiêu Ngạo Thiên, tôi đã đợi anh 3 năm rồi. Anh còn muốn tôi đợi bao lâu nữa? 10 năm, 20 năm. Sau đó anh vẫn sẽ chẳng ra gì như vậy đúng không? Anh bây giờ thật sự có thể. Năm đó là ông nội cứ bắt tôi phải lấy anh. Tôi cứ tưởng anh sẽ thay đổi. 3 năm rồi. Tôi quá thất vọng về anh. Chúng ta ly hôn đi. Ly hôn? Tôi thề tôi với cô ấy chẳng có chuyện gì cả. Tôi chỉ giúp cô ấy. Cái thẻ này cho anh. Số tiền bên trong đủ cho anh tiêu cả đời. Thỏa thuận ly hôn. Một thời gian nữa tôi sẽ nhờ người gửi cho anh. Ly Ca, tôi hứa với em, tôi nhất định có thể giúp Sở Thị huy hoàng thêm lần nữa. Trương thiếu giá Lâm rồi, mời vào. Trương Hách, ta nghe thấy gì đấy nhỉ? Một tên phế vật, khẩu khí còn lớn hơn trời. Chỉ bằng ngươi mà còn muốn giữ được Sở Thị. Ly Ca, làm gì thế? Còn không mau chào Trương thiếu gia. Ly Ca, bao nhiêu năm không gặp, em vẫn xinh đẹp như vậy. Tôi vẫn luôn nhớ đến em. Ly Ca, sau khi ra nước ngoài, tôi ngày đêm đều nhớ đến em. Trương thiếu gia, đã lâu không gặp. Ly Ca, cho tôi một cơ hội, tôi nhất định bảo toàn được Sở Thị.
còn có thể phát triển lớn mạnh, cũng có thể cho cô thật sự cảm nhận được sự yêu thương của đàn ông. Trương Hách phải không? Đây là vợ tôi. Tránh xa cô ấy ra. Anh chính là chồng của Ly Ca. Nghe nói anh và Ly Ca kết hôn 3 năm, còn chưa từng nắm tay. Đàn ông như anh cũng xứng làm chồng của đệ nhất mỹ nhân Trung Châu. Ly Ca sao? Tiêu Ngạo Thiên buông tay ra. Không cần thiết phải lãng phí thời gian với loại người này. Thế này đi, tôi và Ly Ca cùng cậu lên thư phòng nói chuyện công ty. Mẹ, nếu mẹ bước thêm 5 bước nữa sẽ thất khiếu chảy máu mà mất mạng. Anh đang nói nhảm cái gì vậy? Cho dù y thuật của anh có cao siêu đến đâu cũng không thể nào dự đoán được sinh tử của người khác. 5 bước. Tôi sống đến từng tuổi này rồi, vẫn luôn khỏe mạnh, sao có thể 5 bước là lên đường được? Tôi đây nói đến thế thôi. Nếu bà không tin thì cứ thử đi. Thử thì thử. Lão nương có gì phải sợ chứ? 1, 2, 3, 4. Tôi đã đi 4 bước rồi. Tôi chẳng phải vẫn khỏe mạnh sao? Gì lưu người ta, chẳng phải vẫn đang đứng đó sao? Cũng không giống như anh nói. Anh nói mình giỏi giang như vậy, tôi còn tưởng anh có chút bản lĩnh. Hóa ra chỉ là giả thần giả quỷ mà thôi, làm trò mèo. Ngã. Mẹ. Trương thiếu gia, anh là du học sinh về, tiến sĩ y khoa, mau xem giúp mẹ tôi. Không có báo cáo y tế, tôi cũng không biết dì mắc bệnh gì, mau đưa đi bệnh viện thôi. Vợ đừng lo. Mẹ là do gan hỏa quá vượng, nhất thời tức giận công tâm, bây giờ nôn ra máu bầm là chuyện tốt, không cần vội đưa đi bệnh viện. Dì đã nôn ra máu rồi mà còn không vội. Cái tên ở rể này anh có ý gì vậy? Tôi học trung y đấy. Nếu hôm nay anh cứu được dì tỉnh lại, tôi sẽ quỳ xuống dập đầu nhận lỗi, còn cho anh 100 triệu. Vậy thì anh hãy mở to mắt mà xem cho kỹ, trung y thần kỳ đến mức nào. Mẹ, đây là gì vậy? Hắn ta chắc chắn đang làm trò bịp bợm. Trung y nào có thần kỳ như vậy? Ngạo Thiên, anh không phải nói mẹ tôi sẽ nhanh chóng tỉnh lại sao? Sao vẫn chưa thấy động tĩnh gì? Thằng này đang nói hưu nói vượn đấy. Ly Ca, cô ngàn vạn lần đừng tin hắn. Hay là để tôi thử xem sao? Cứu dì tỉnh lại trước đã. Bây giờ kim đã vào người, không được động vào. Nhảm nhí. Dì bây giờ đang nguy cấp, nếu anh làm chậm trễ thời gian chữa trị, anh gánh nổi trách nhiệm sao? Đủ rồi, đừng cãi nhau nữa. Trương thiếu gia, anh mau xem giúp mẹ tôi đi. Mẹ ơi, mẹ tỉnh rồi. Mẹ thấy sao rồi? Mẹ thấy ngực vừa rồi đau lắm, bây giờ thấy dễ chịu hơn nhiều rồi, gần như không còn cảm giác gì nữa. Thằng ở rể thối, thấy chưa? Tây y vẫn hơn trung y. Trung y là cái thá gì? Mẹ là do thuật kim châm của tôi chữa khỏi đấy, liên quan gì đến anh? Khôi hài, anh chữa hả? Vừa rồi tên vô dụng này rõ ràng là muốn hại mẹ đấy. Được lắm, Tiêu Ngạo Thiên, bây giờ anh còn dám hại tôi nữa hả? Còn nói người ta là tiến sĩ y khoa, không bằng anh, một tên ở nhà ăn bám. Mọi người hiểu lầm tôi rồi. Mọi người nhầm rồi. Thật là có mắt như mù. Ly Ca, tuổi xuân tươi đẹp của cô sao có thể lãng phí vào tay một người đàn ông như vậy chứ? Ly hôn với hắn, cưới ta đi, tôi mới là người đàn ông xứng với cô. Bỏ cái tay bẩn thỉu của ngươi ra khỏi người vợ ta. Tiêu Ngạo Thiên, ngươi bây giờ lập tức cút khỏi nhà họ Sở của ta, ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa. Tất cả những gì con làm đều là vì Ly Ca, vì nhà họ Sở. Còn nữa, xin người đừng nóng giận nữa, nóng giận nữa sẽ lại ngất xỉu mất. Ta lại ngất xỉu nữa sao? Trương thiếu gia đã chữa khỏi bệnh cho ta, khỏi rồi, sao ta có thể ngất đi nữa chứ?
Mẹ, sao lại thật sự ngất rồi? Tôi đã nói rồi. Mà các người không tin. Ngạo Thiên, vợ em yên tâm, anh sẽ chữa khỏi cho bà ấy. Ngay cả tiến sĩ y khoa như ta cũng không chữa khỏi cho gì được, thì tên phế vật như ngươi chữa được chắc. Ly ca, vẫn nên đưa gì đến bệnh viện đi. Đúng vậy chị. Sao 120 vẫn chưa đến vậy? Đừng lo lắng, vợ, em đừng lo lắng. 3 giây nữa bà ấy sẽ tỉnh lại. Làm trò quỷ quái. Ngươi thật sự tưởng mình là thần y gì đó sao? 3, 2, 1. Vừa rồi ta đột nhiên thấy tối sầm mặt mũi. Chuyện gì đã xảy ra? Có phải Trương thiếu gia lại cứu ta tỉnh lại không? Mẹ, là Ngạo Thiên cứu mẹ đó. Hắn, tên này còn biết y thuật nữa sao? Vừa rồi ai nói muốn quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta vậy? Chuyện này không thể nào. Sự thật đang ở trước mắt. Người rốt cuộc dùng thuật châm cứu gì mà lợi hại như vậy? Ta đã nói rồi, trung y bác đại tinh thâm. Há là kẻ tiểu nhân như ngươi có thể hiểu được. Ta vừa rồi dùng gọi là quỷ môn thập tam châm. Cái gì? Quỷ môn thập tam châm? Trên đời này làm sao có thể có thuật châm cứu lợi hại như vậy chứ? Nhất định là gì vừa rồi nôn ra một ngụm máu tụ, vốn có thể tỉnh lại ngay lập tức. Kết quả bị tên nhóc nhà ngươi làm hỏng việc, mèo mù vớ cá rán. Đúng, nhất định là như vậy. Ngươi thật sự là đồ không biết gì. Dù sao thì ngươi cũng đã tỉnh lại rồi. Vừa rồi là chính ngươi nói muốn cho ta 100 triệu, còn phải dập đầu quỳ xuống nữa. Ta đây, ta là tiến sĩ y khoa, ta không thể quỳ xuống xin lỗi ngươi được. Thế nào? Lời mình nói ra lại không nhận. Tôi còn tưởng cô sẽ lái trực thăng đến đón tôi chứ. Trực thăng không thể tùy tiện bay trên bầu trời thành phố, phải xin phép bay trước. Thời gian gấp rút, lên xe nhanh lên. Cũng được, cái này cũng khá ngầu. Vậy thì mau lên đây đi. Được. Không đúng. Vậy tôi bám vào đâu? Lát nữa cô chạy, tôi sẽ không bị văng ra ngoài chứ. Anh ôm tôi đi. Chúng ta mới gặp nhau lần thứ 2, cô đã bảo tôi ôm cô. Không thích hợp. Vợ tôi mà biết, cô ấy sẽ ghen đấy. Không được, chẳng phải là do tình huống khẩn cấp sao? Nên mới bảo anh ôm tôi. Nhanh lên, không kịp giờ rồi. Vậy, được rồi. Anh bám vai thế này, nguy hiểm quá. Lỡ văng ra thì sao? Vậy tôi để đâu? Anh ôm eo tôi đi. Vậy ôm chặt vào. Ôm tôi lỏng lẻo thế này, lỡ văng anh ra thì sao? Vẫn chưa đủ chặt sao? Tôi không dám ôm chặt hơn. Anh sợ gì chứ? Tôi đã nói rồi, chỉ cần anh cứu ông tôi, cả Diêu gia đều là của anh, kể cả tôi. Sao cô lại nhắc đến chuyện này nữa? Tôi đã nói rồi, tôi có vợ rồi. Dù sao, thứ gì của tôi, sớm muộn gì cũng là của anh. Anh bây giờ ôm chặt, với sau này ôm chặt có gì khác nhau? Cô đừng nói bậy. Sớm muộn gì cũng là của cô là sao? Nếu anh không có, sao tim lại đập nhanh thế? Nhịp tim tôi cao. Ôm chặt đi thôi. Cái đó, cô lát nữa chạy chậm thôi, tôi sợ. Yên tâm.
Cha, người có phải đã lú lẫn rồi không? Nghĩ Diêu gia ta là đệ nhất hào tộc. Diêu Hạ của Long Quốc, gia chủ Diêu gia, gia đại nghiệp đại, dầu nứt đấu đổ vách, sao có thể giao cho một nữ nhi được chứ? Hơn nữa, Diêu Thanh Hoan nó chỉ là phận nữ nhi, tóc dài não ngắn. Thanh Hoan, Gia Gia bệnh nặng, con không ở bên giường Gia Gia tận hiếu, lại chạy đi đâu vậy? Hắn là ai vậy? Nhị thúc. Bệnh tình của Gia Gia, bác sĩ có uy tín nhất toàn quốc đều bó tay. Con thật sự quá lo lắng, cho nên mới mời một vị thần y tới. Hiện tại tình huống khẩn cấp, con đưa hắn vào trước, xem bệnh cho Gia Gia. Thần y Tiêu thần y. Nhìn người đàn ông này, trông chẳng ra làm sao, cũng chẳng ra dáng bác sĩ. Nhị thúc, người không biết tình hình. Đừng nói nữa. Gia chủ là Gia Gia của con, cũng là phụ thân của thúc. Thúc không thể không lo cho mạng sống của phụ thân mình. Hơn nữa, thúc đã mời quốc y Long Quốc, Phó Vạn Sơn tiên sinh tới chữa bệnh cho phụ thân. Thanh Hoan ơi Thanh Hoan, thúc cũng không muốn nói gì con. Con nói con, nếu muốn mời một diễn viên tới xem bệnh cho Gia Gia thì cũng nên tìm người lớn tuổi một chút, có chút dáng vẻ chứ. Nhị thúc, người nói gì vậy? Không có gì, cái thằng này chẳng ra gì. Còn xưng là thần y gì đó. Không sao, cô cứ vào trước đi. Nếu vị bác sĩ mời tới không chữa được thì tôi sẽ ra tay. Nếu như hết cách xoay chuyển thì phải làm sao? Cô yên tâm, chỉ cần ông ấy còn thở, tôi sẽ chữa khỏi cho ông ấy. Nếu Gia Gia có mệnh hệ gì, con cả đời này sẽ không tha cho người. Người thường nghe thấy kim tự tháp Diêu gia này e là sợ đến mức chân run lẩy bẩy. Hắn lại bình tĩnh như vậy, lẽ nào hắn thật sự có chút bản lĩnh? Nếu không có bản lĩnh, hắn không thể nào ung dung tự tại như vậy. Phải biết rằng Diêu gia ta chính là gia tộc đệ nhất toàn quốc, quyền thế ngập trời. Hắn không sợ đắc tội Diêu gia, không sợ không thể sống bước ra ngoài. Người này rất nguy hiểm, ta phải nghĩ cách đuổi tên nhóc này đi. Alo, Hồ Điệp, tới giúp ta quyến rũ một người. Chuyện gì thế này? Đột nhiên đầu choáng quá, không biết vì sao nữa. Đây là thẻ phòng của tôi, anh có thể đưa tôi về phòng không? Tôi có thể gọi xe cấp cứu cho cô. Không cần, xe cấp cứu thì không cần đâu. Tôi muốn về phòng nghỉ ngơi, lát nữa là khỏi thôi. Anh sẽ không, ngay cả yêu cầu của một cô gái cũng không đồng ý chứ? Làm sao vậy được? Cô đã nói vậy rồi thì tôi nhất định sẽ đáp ứng. Xem ra 500 vạn của Hạ tổng nhẹ nhàng dễ dàng là có thể tới tay rồi. Cô nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Không, anh đừng đi. Cô không phải muốn nghỉ ngơi sao? Tôi ở đây thì sao cô nghỉ ngơi được? Người ta đột nhiên cảm thấy khỏe hơn nhiều rồi. Nhưng mà muốn anh ở lại với tôi, trò chuyện một chút được không? Vậy nếu đã như vậy thì tôi càng không thể ở lại đây được. Cô đã khỏe rồi, chúng ta trai đơn gái trước, ở cùng nhau thì ra làm sao? Tôi lại thấy khó chịu rồi. Đều là hồ ly ngàn năm, bày đặt trò liêu trai gì chứ? Nói đi, có phải Diêu Hạ phái cô tới đây không? Diêu Hạ nào? Diêu Hạ nào vậy? Anh nói tôi là hồ ly tinh, vậy tôi chính là hồ ly tinh thôi. Chẳng lẽ không mê hoặc được anh sao? Cho dù đóa hoa này có tẻ nhạt đến đâu, nhưng cũng không đến nỗi mắc bệnh chứ. Cô nói xem, nếu hái bừa bãi hoa dại, lỡ như mắc bệnh hoa liễu thì sao đây? Phải đi tìm Lão Trung Y hả? Ngươi nói gì? Cái gì mà có bệnh hả? Xin thứ cho ta nói thẳng,
Ngươi có bệnh, ngươi là một đóa hồng có gai, hái xuống sẽ bị thương. Ngươi mới có bệnh, cả nhà ngươi đều có bệnh. Mỹ nữ, cô hãy nhớ lại kỹ xem, tháng này cô có làm hành vi không an toàn không? Hơn nữa, một số bộ phận của cô đã mọc lên một vài nốt nhỏ, không đau không ngứa. Ngươi, làm sao ngươi biết được? Mau đến bệnh viện khám đi, bây giờ vẫn còn giai đoạn đầu. Còn chữa được, nếu muộn thì sẽ không thể trị tận gốc được. Ngươi nói thật sao? Ta thấy, ngươi là không biết Diêu Hạ, tại sao lại bảo ngươi đến đây? Hắn ta muốn ta bỏ lỡ thời gian điều trị tốt nhất cho Diêu lão gia. Thật không giấu gì, ta là do đại tiểu thư nhà họ Diêu tìm đến để chữa bệnh cho gia chủ nhà họ Diêu. Ta là thầy thuốc, hơn nữa y thuật của ta rất cao, vượt xa sức tưởng tượng của ngươi. Vì vậy bệnh của ngươi, ta liếc mắt một cái là biết. Thật vậy sao? Ngươi tin hay không thì tùy, nhưng mà đợi thêm một thời gian nữa nghiêm trọng hơn, không thể trị tận gốc được. Ngươi đừng trách ta không nói với ngươi. Thần y, tôi sai rồi, xin ngài cứu tôi. Tôi nói thật với ngài, là Diêu Hạ bảo tôi đến. Hắn nói chỉ cần tôi kéo dài thời gian của ngài một ngày, hắn ta sẽ cho tôi 500 vạn. Ta đã nói gì nào? Chính là Diêu Hạ bảo ngươi đến. Thần y, tôi sai rồi, xin ngài cứu tôi. Ngài đã có thể nhìn ra bệnh của tôi, vậy ngài có thể chữa khỏi bệnh cho tôi. Ngài nhất định không thể để bệnh này của tôi để lại di chứng. Ta đã nói rồi, bây giờ cô đang ở giai đoạn đầu, bệnh viện có thể giải quyết được. Căn bệnh này của cô còn chưa đủ tư cách để ta chữa. Phó lão, bệnh tình của phụ thân tôi thế nào rồi? Nhồi máu cơ tim của Diêu gia chủ đã cực kỳ nghiêm trọng. Dù nhà họ Diêu giàu có thế lực, chữa trị cho Diêu gia chủ không tiếc vạn kim. Điều kiện chữa trị rất ưu việt, cũng không thể xoay chuyển được. Phó lão, ngài nói vậy, có phải ngài cũng không cứu được ông nội tôi? Tây y đối với Diêu gia chủ đã bó tay. Châm cứu trung y còn có thể kéo dài thêm một thời gian. Tôi cho Diêu gia chủ dùng châm hồi thiên, có thể đảm bảo ông ấy tuổi thọ 1 tháng. Chỉ có 1 tháng thời gian. Diêu cô nương, toàn quốc thầy thuốc, kể cả tôi, có thể bảo đảm ông của cô tuổi thọ 7 ngày. Ta, Phó Vạn Sơn, không phải khoác lác. Ta đích thân ra tay, có thể cho ông của cô sống thêm 1 tháng. Cô chẳng lẽ vẫn chưa hài lòng? Vậy 1 tháng sau thì sao? Đèn cạn dầu, là thần tiên cũng không cứu được ông ấy. Sao có thể được? Thanh Hoan, Phó lão là thần y quốc thủ, không chỉ có thể cứu ông ấy, còn có thể cho ông ấy sống thêm hơn 1 tháng. Nhị thúc, hay là chúng ta gọi Tiêu thần y vào xem sao? Biết đâu hắn có thể cứu được ông. Tiêu thần y? Tiêu thần y nào? Thiên hạ này ai có thể hơn ta, hiểu được thuật châm cứu. Nực cười, thật nực cười. Sao cô lại ra đây? Bệnh tình của ông thế nào? Tiêu thần y, mau vào với tôi đi. Tiêu thần y, anh mau xem giúp tôi, ông tôi thế nào rồi? Tôi muốn xem thử, cậu ta có thể nhìn ra được gì? Mạch máu bị tắc. Ông của cô, 4 động mạch đều bị tắc. Hơn nữa ông ấy tuổi đã cao, phẫu thuật thay tim e là khó xoay chuyển. Cậu chỉ nhìn thôi mà biết được Diêu gia chủ bị tắc 4 động mạch lớn. Thằng nhóc này có phải đang khoác lác không? Tiêu thần y, anh có cách nào cứu ông tôi không? Diêu tiểu thư đừng vội, Tây y không chữa được, nhưng Trung y châm cứu thì có thể. Nếu tôi ra tay, cho ông cô sống thêm 10 năm, không thành vấn đề. 10 năm? Thằng nhóc này nói năng bừa bãi. 10 năm mà cậu cũng dám nói? Đúng vậy, danh y cả nước đều nói cha tôi không sống quá 7 ngày. Cậu lại dám nói sống 10 năm? Cậu bốc phét cũng phải có giới hạn chứ.
Cậu nghĩ mình là cái thá gì? Người biết thuật châm cứu gì? Vô cực châm hay diệu huyền châm? Cả hai loại ta đều không biết. Thật nực cười, ếch ngồi đáy giếng. Ngươi đã thấy được trời cao đất rộng bao nhiêu? Ngươi còn xứng nói chuyện châm cứu với ta sao? Ta là người thật thà, nói thật lòng. Ta không biết chính là không biết. Lộ nguyên hình rồi chứ gì. Cả hai đại thần châm chi thuật cũng không biết đến, còn ở đây giả vờ với ta. Diêu Thanh Hoan, người tìm diễn viên quần chúng ở đâu ra vậy? Diễn xuất kém cỏi như thế. Nhị thúc, con nào có tìm diễn viên gì đâu. Hắn thật sự là Tiêu Thần Y. Ta chỉ nói là ta không biết châm, chứ ta đâu nói là ta không biết đến. Loại châm pháp hạ cửu lưu, hạ bát lưu này ta thật sự không biết đấy. Trò hề này cũng nên kết thúc rồi. Họ Tiêu kia, Diêu Thanh Hoan cho người bao nhiêu tiền? Ta cho người gấp đôi. Mau cút khỏi đây. Cái tên hề nhà ngươi, ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa. Diêu tiểu thư mời ta đến, dâng hết toàn bộ tài sản của Diêu gia bằng cả hai tay. Cái gì? Diêu Thanh Hoan, ngươi lại đem toàn bộ tài sản của Diêu gia dâng bằng cả hai tay? Phải, toàn bộ tài sản của Diêu gia, cũng không bằng mạng sống của ông nội. Diêu tiểu thư, bây giờ còn cần tôi ra tay không? Nếu anh thật sự có thể kéo dài tuổi thọ của ông nội tôi thêm 10 năm, tôi nhất định dâng lên tất cả. Diêu tiểu thư, cô tình nguyện tin hắn, cũng không tin truyền nhân thứ 19 của Quốc Y Thánh Thủ. Đây là kim gì vậy? Kim quang này thật chói mắt. Đây là Quỷ Môn Thập Tam Châm. Phó lão, cái gì cơ? Đây là Quỷ Môn Thập Tam Châm. Quỷ Môn Thập Tam Châm là bí kíp độc môn, chỉ có môn chủ Y Thánh ta mới có. Đây là thuật châm cứu đỉnh cao nhất, có công năng thần kỳ, cải tử hoàn sinh. Môn hạ Quốc Y Thánh Thủ, đời thứ 19 truyền nhân Phó Vạn Sơn, bái kiến môn chủ đại nhân. Môn chủ? Tiêu Thần Y lại là môn chủ của Quốc Y Thánh. Hắn còn trẻ như vậy. Phó lão, ông không nhầm chứ? Hắn là môn chủ sao? Tuyệt đối không sai. Lão phu tưởng cả đời này cũng không được thấy thứ đã thất truyền, Quỷ Môn Thập Tam Châm nữa. Không ngờ hôm nay lại được nhìn thấy. Ta dù có ra đi cũng có thể nhắm mắt. Môn chủ đại nhân, vừa rồi thuộc hạ nhiều lần mạo phạm, mong môn chủ đại nhân lượng thứ. Đứng dậy đi, không biết thì không có tội. Huống hồ ngươi cũng coi như là người trong môn hạ của ta. Ngươi đã nhận ra, vậy ta không giấu ngươi nữa. Ta chính là Quốc Y Thánh Thủ, môn chủ đời thứ 17. Vạn Sơn bái kiến sư tổ. Vạn Sơn đáng ngàn tội. Đã nói ta không trách ngươi rồi. Ta vừa mới chữa bệnh cho Diêu gia gia chủ, phải dốc toàn lực. Vâng. Thật không ngờ Phó lão lại là đồ tôn của Tiêu Thần Y. Ta đang ở đâu vậy? Cha ơi, cha cuối cùng cũng tỉnh rồi. Ông ơi, hay là ông ngồi dậy đi đã. Thanh Hoan, đây là chuyện gì vậy? Ông ơi, người bị bệnh nặng, may nhờ Tiêu Thần Y ra tay cứu giúp, ngài mới chuyển nguy thành an. Tiêu Thần Y, đa tạ ơn ngài đã cứu mạng. Phụ thân, vì cứu tính mạng của người, Diêu Thanh Hoan đem toàn bộ gia sản đều tặng cho Tiêu Thần Y. Diêu hạ, hỗn xược, sao lại nói chuyện với sư tổ ta như vậy? Sư tổ ta, Quỷ Môn Thập Tam Châm trong tay. Diêu gia các ngươi, đệ nhất đại gia tộc toàn quốc, lại có là gì? Người mất mạng rồi, quyền lực dù lớn đến đâu, có nhiều tiền đến mấy, người có thể hưởng thụ được sao? Diêu gia tiểu thư quả thực có đáp ứng, sẽ cho ta toàn bộ tài sản.
Nhưng ta không nói là ta muốn. Sản nghiệp lớn như vậy, ta không có tâm tư quản. Diêu gia này, vẫn là tự các ngươi quản đi. Tiêu Thần Y, vị lão giả này nói đúng. Dù có nhiều tiền đến đâu, quyền lực dù lớn đến mấy, không có mạng sống, tất cả đều là phù du. Hoa trong gương, trăng dưới nước thôi. Tiền có thể từ từ kiếm, nhưng mạng chỉ có một. Tiêu Thần Y, ngài cứu ta một mạng, đại ân đại đức này, sao có thể dùng tiền để cân đo đong đếm. Có câu nói này của Diêu gia chủ là đủ rồi. Bệnh của ông đã gần khỏi rồi. Tôi kê thêm vài thang thuốc, ông uống hết sẽ khỏi hẳn. Tôi có thể cho ngươi sống thêm 10 năm nữa. Diêm Vương cũng không mang ông đi được, ta nói đấy. Vì việc đã được giải quyết, vậy tôi về nhà đây. Vợ tôi còn đang đợi tôi nấu cơm. Bảo Nhi, Trương thiếu, nàng vẫn xinh đẹp như vậy. Trương thiếu hoan nghênh. Đã lâu không đến hộp đêm hoàng gia của chúng tôi để chơi rồi. Quản lý Lưu, hôm nay tôi dẫn mấy người bạn đến chơi. Lâu rồi không gặp. Có rượu ngon gì cứ mang lên hết cho tôi. Tối nay bổn thiếu gia bao. Vâng, Trương thiếu gia, ngài là khách VIP của quán chúng tôi, đương nhiên phải được hưởng thụ rượu ngon nhất rồi. Chúng tôi vừa nhập về một lô rượu vang pháp thượng hạng. Tôi sẽ sắp xếp người mang lên ngay cho ngài. Mang lên, mang hết lên cho Trương thiếu gia. Đừng nhắc đến tiền với Trương thiếu gia, hiểu chưa? Dạ vâng, mang lên ngay đây. Vẫn là ở bên Trương thiếu gia thú vị nhất, mới cảm nhận được nhân sinh tươi đẹp nhường nào. Bảo bối, em nói đúng lắm. Lát nữa, bạn học của em sẽ đến. Ai vậy? Sở Ly ca. Đó chẳng phải là hoa khôi trường chúng ta sao? Sao thế, Trương thiếu gia, anh có ý với cô ấy hả? Hay là để tôi mai mối cho hai người nhé? Đừng nhắc nữa. Sở Ly ca, cô ấy lấy chồng rồi. Lấy phải một tên phế vật làm chồng. Thật là hoa nhài cắm bãi phân châu mà. Trương thiếu gia của chúng ta xuất chúng hơn người. Đợi lát nữa Ly ca đến, tôi phải nói giúp anh vài lời mới được. Không biết có phải cô ấy bị mù mắt không nữa. Thạch Cẩu, Bảo Nhi, lát nữa giúp ta bày mưu tính kế. Ta phải dạy dỗ tên phế vật đó một trận. Trương thiếu gia cứ yên tâm, cứ giao cho bọn tôi. Đây chẳng phải Ly ca sao? Lâu rồi không gặp, cô còn nhớ tôi không? Tôi là bạn học cùng lớp với cô đây. Tiêu Bảo Nhi, Vũ Nhi, Thạch Cẩu, mấy người cũng ở đây sao? Thạch Cẩu nói, dẫn em đến gặp Trương thiếu gia. Chị mau ngồi đi. Ly ca, cô còn nhớ tôi không? Mau lại đây ngồi cạnh tôi này. Chuyện gì thế này? Người ta còn nói, hộp đêm hoàng gia này là hộp đêm sang trọng nhất Trung Châu. Sao lại để tên rách dưới này vào đây? Anh ấy là chồng tôi, xin anh tôn trọng một chút. Rách dưới sao? Chỗ nào vậy? Đẹp trai thế còn gì? Lại đây, cùng chúng tôi uống một ly. Em ngồi đi. Rượu này không đến lượt em uống, tôi uống với anh. Một tên ở rể hèn mọn như ngươi, có tư cách gì cùng Trương thiếu gia uống rượu? Ở đây mọi người, ai mà không phải là thân giá trăm triệu? Chỉ bằng ngươi. Vòng tay của ta sao không thấy nữa rồi? Bảo Nhi, cô đánh rơi nó ở đâu? Còn ấn tượng gì không? Mới vừa rồi còn mà, giờ đột nhiên biến mất. Này, có phải ngươi trộm không? Ngươi nói cái gì? Ai trộm vòng tay của ngươi? Không phải ngươi thì còn có thể là ai? Các ngươi tìm lại xem, sao có thể nói là Ngạo Thiên trộm chứ? Ly ca, muội chớ để bị người ta lừa đó. Muội phải biết rằng, biết người biết mặt khó biết lòng. Ở đây mọi người đều là triệu phú, gia sản đều trên trăm triệu. Cái vòng tay mấy triệu, chẳng ai để vào mắt. Cho dù rơi xuống đất, cũng lười nhặt. Chúng ta chắc chắn sẽ không để ý đến loại chuyện trộm cắp vặt vãnh này. Chỉ có hắn ta có động cơ gây án. Bởi vì hắn ta nghèo nhất, là một tên ở rể hôi hám, Tiêu Ngạo Thiên đúng không? Ta khuyên người tốt nhất là thành thật khai báo.
Ta có thể nể tình nghĩa với Ly Ca, bỏ qua chuyện cũ. Nếu ngươi ngoan cố không thừa nhận, đừng trách ta không nể mặt Ly Ca. Các ngươi đừng có quá đáng. Ngạo Thiên là phu quân của ta. Đúng, hắn nghèo, là ở rể, nhưng ta tin chàng tuyệt đối không thể làm chuyện như vậy. Các ngươi hiện tại không có nửa điểm chứng cứ. Ta không cho phép các ngươi nói chàng như vậy. Được, thật tốt. Nếu Tiêu Ngạo Thiên hắn là trong sạch, có dám ở đây để chúng ta khám xét người không? Đúng, có dám cho chúng ta khám không? Vòng tay của Tiêu Bảo Nhi nhất định là hắn ta ăn trộm. Đúng, tuyệt đối ở trên người hắn. Thằng nhãi này biết sợ rồi chứ. Để ngươi thân bại danh liệt chỉ là chuyện trong nháy mắt, còn dám đấu với bà đây này. Nếu các ngươi muốn lục soát thì cứ lục soát. Ngạo Thiên, bọn họ không có tư cách lục soát. Muốn lục soát thì cũng phải là cảnh sát. Ta ngay thẳng chẳng sợ bóng nghiêng. Lục đi, nhưng nếu không lục soát ra được gì từ trên người ta, hoặc là từ trên người các ngươi lục soát ra được, thì sẽ như thế nào? Ta sẽ quỳ xuống dập đầu, nhận lỗi ngay tại chỗ. Nếu là do người khác, Trương Hecta là người đầu tiên không bỏ qua, bắt hắn lại. Được, ngươi phải nhớ kỹ những lời ngươi vừa nói. Lại đây, ngươi tới lục soát đi. Không thấy quan tài không đổ lệ phải không? Đợi ta lục soát ra, xem ngươi còn gì để nói. Tìm thấy chưa? Có phải ở chỗ đó không? Tìm trong túi này không có, thì ngươi lại tìm trong túi kia. Tìm thấy chưa? Nếu ngươi làm rách quần áo của ta, ngươi phải đền cho ta. Không, không có thấy. Không có. Được rồi, bây giờ trên người ta không có. Vậy các ngươi, mỗi một người ở đây đều là nghi phạm. Toàn bộ đều phải bị lục soát. Bắt đầu từ ngươi đi. Lục soát thì lục soát, còn sợ ngươi chắc. Thì ra đã ăn cướp còn la làng. Chuyện này sao có thể? Không ngờ đồ vật lại được lục soát ra từ túi của ngươi. Giải thích một chút đi. Chuyện này. Thạch Cẩu, không ngờ ngươi lại là loại người này. Quá đáng xấu hổ. Vũ Nhi, đừng ở cùng loại người này nữa. Chuyện này nhất định là hiểu lầm. Chứng cứ rõ ràng là Thạch Cẩu trộm vòng tay của Tiêu Bảo Nhi. Còn muốn đổ tội cho Ngạo Thiên nữa. Ta có rất nhiều tiền. Ta trộm vòng tay của Tiêu Bảo Nhi làm gì? Chuyện đó chưa chắc. Có vài người có sở thích nhỏ. Trước đây ta xem tin tức có nói, chẳng phải có một phú hào rất thích đi siêu thị ăn trộm sao? Nói không chừng chính là ngươi. Ta nhớ ra rồi. Trước đó ta cố tình để ở chỗ Thạch Cẩu, còn quên mất chuyện này. Ta còn tưởng bị mất. Ngươi nói ra, chính ngươi có tin không? Ngươi để nó ở chỗ hắn, ngươi quên, hắn cũng quên sao? Vừa nãy khi nói về ta, giọng điệu rất chính trực, rất cao cao tại thượng. Bây giờ chân tướng đã rõ ràng, tùy tiện tìm một cái cớ là muốn lấp liếm cho qua. Mặc kệ ngươi tin hay không, sự việc chính là như vậy. Tiêu Ngạo Thiên, hôm nay là ta mời khách. Đây là phòng riêng ta đặt. Ngươi cút ra ngoài cho ta. Ta không cút. Ngươi còn dám ở lại đây? Có gan đấy. Đúng, ta có gan. Đồ bám váy, cút ra ngoài cho ta. Dám đối đầu với ta sao? Ngươi có biết lão tử là ai không hả? Ngươi đáng ghét. Thả ta ra. Gọi người, gọi tổng giám đốc hộp đêm Hoàng gia tới đây mau. Lão tử muốn đánh cho mẹ hắn nhận không ra. Dám đối đầu với Trương thiếu gia. Đi, chúng ta đi gọi người. Ngạo Thiên, hay là chúng ta đi trước đi. Đừng vội, xin lỗi xong rồi đi. Trương gia rất có thế lực, hắn chắc chắn quen biết người của hộp đêm Hoàng gia. Không đi nữa thì chúng ta sẽ chịu thiệt đấy. Trùng hợp ghê. Ta cũng quen. Ngươi đừng có ở đây khoác lác nữa. Quản lý Lưu, mau cứu tôi với. Chuyện gì vậy, tiểu tử? Mau thả Trương thiếu gia chúng tôi ra. Thả hắn ra rất đơn giản. Bảo hắn xin lỗi. Đánh nhử tử hắn, ném hắn ra đường. Ngươi mà không buông tay thì đừng trách ta không khách khí. Quản lý Lưu phải không? Lão bản đứng sau hộp đêm Hoàng gia này là Diêu gia phải không? Ngươi quen biết lão bản của chúng tôi. Theo ta được biết, tất cả doanh nghiệp của Diêu gia ở Trung Châu hôm nay đều đổi chủ rồi. Ngươi cũng biết chuyện này sao? Ta cũng mới biết tin hôm nay thôi.
gọi điện cho Diêu gia, nói với họ, ta tên là Tiêu Ngạo Thiên. Alo, lão tổng. Vâng. Hiện giờ có một người đàn ông, hắn nói hắn tên là Tiêu Ngạo Thiên. Hắn có lệnh bài. Vâng. Tôi biết rồi. Dám đắc tội với khách quý của hộp đêm hoàng gia chúng tôi, đánh cho ta. Cho ngươi không thành thật. Không thành thật này, dám gây chuyện này. Quản lý Lưu, ông nhầm rồi. Ta bảo ngươi đánh hắn, chứ không phải đánh tôi. Không sai, là đánh người đó. Vị Tiêu Ngạo Thiên tiên sinh này là vị khách quý nhất của hộp đêm hoàng gia chúng tôi. Ngươi đã mạo phạm khách quý, không đánh ngươi thì đánh ai? Xin các người đừng đánh Trương thiếu gia nữa. Xin lỗi Tiêu tiên sinh ngay, nếu không ta sẽ đánh ngươi bỏ mạng tại đây. Đứng dậy. Tiêu tiên sinh, tôi sai rồi. Là tôi có mắt như mù, là tôi mắt chó xem thường người khác. Xin đừng đánh nữa. Xin các vị đại nhân đại lượng tha cho cái mạng chó của tôi. Tiêu Ngạo Thiên rốt cuộc là nhân vật nào vậy? Vì bọn họ đã xin lỗi rồi, chuyện này cứ tạm thôi đi. Dù sao gây ra án mạng ở đây cũng không hay lắm. Vâng, đều nghe theo Tiêu tiên sinh. Nhưng mà tôi nhìn thấy bọn họ là tôi thấy phiền. Ném bọn họ ra ngoài. Đi. Thạch Cầu. Thạch Cầu. Tiêu tiên sinh, xử lý người phụ nữ này thế nào? Cái miệng của người phụ nữ này tôi không thích lắm. Tát cô ta 10 cái bạt tai. Tiêu tiên sinh, hai tên khốn này đã đụng chạm đến anh, lão tổng của chúng tôi. Vô cùng xin lỗi, chỉ là mấy đứa mù mắt thôi. Đi thôi, chúng ta về. Đậu xanh nhà nó, thằng nghèo khốn kiếp. Lão tử không xử mày, thể không làm người. Alo, có phải Nghiêm thiếu không? Tôi là Trương gia Trung Châu, Trương Hách. Tôi biết cậu muốn thâu tóm tập đoàn Sở Thị, có hứng thú hợp tác không? Cùng nhau triệt hạ tập đoàn Sở Thị. Bên này còn có dấu chân này, không thấy gì sao? Ta mới phát hiện người bây giờ làm việc càng ngày càng không cẩn thận. Bỏ ra, để ta làm. Ly ca, con giúp hắn làm gì vậy? Hắn chỉ có chút bản lĩnh ấy thôi. Chút việc này con mà không để hắn làm nữa, còn để ai làm nữa? Trông cậy vào con, người đàn bà che mưa chắn gió cho hắn, thay hắn làm cả việc này sao? Ngươi nói một thằng đàn ông to xác như ngươi, ngày ngày việc lớn thì không làm được, chuyện nhỏ cũng không làm được nốt, tiền thì lại không kiếm ra. Ta cần ngươi để làm gì? Cần ngươi ở nhà ta, ăn không ngồi rồi, ăn bám hả? Hắn chẳng phải là kẻ ăn bám sao? Hắn còn có thể làm gì? Trương thiếu gia, ngươi nói ngươi đến cũng không nói tiếng nào, để ta ra tận cửa đón ngươi chứ. Sao nào? Không ngờ tới chứ gì, chúng ta lại gặp nhau nhanh như vậy. Tiểu Trương, trận đòn tối qua chưa đủ sao? Còn muốn tiếp tục bị đánh? Hay là hối hận? Hối hận? Trong từ điển của bổn thiếu gia không có hai chữ hối hận. Hôm đó là ở hộp đêm hoàng gia, đó là sản nghiệp của Diêu gia. Ta quả thực không dám đắc tội. Nhưng mà ngươi chẳng phải là quen biết ông chủ hộp đêm hoàng gia sao? Vậy thì sao nào? Ngươi thật sự là không thấy quan tài không đổ lệ, không đâm vào tường không từ bỏ. Sở Ly ca, chào cô. Trang hoàng của Sở gia quả thật là sang trọng, nhưng rất tiếc. Nghiêm Hạo, các người sẽ sớm phải dọn ra ngoài thôi. Nghiêm Hạo, anh ta chính là Nghiêm Hạo, chính là người thu mua Sở gia chúng Nghiêm Hạo ta. Nghiêm công tử, đúng vậy, tôi chính là Nghiêm Hạo. Thu mua tập đoàn Sở Thị của các người chính là ý của tôi. Tôi chính là muốn nuốt trọn Sở gia các người. Đến lúc đó, tất cả các gia tộc ở Trung Châu đều sẽ quỳ phục dưới chân ta.
Người muốn thâu tóm tập đoàn Sở Thị, đây là hành vi thương mại, rất bình thường. Nhưng người chạy đến nhà ta, gia uy với mẹ ta, là có hơi quá đáng rồi đấy. Nghiêm Hạo, ngươi đừng tưởng ta không biết những chuyện bị ổi ngươi làm. Trung Châu có bao nhiêu gia tộc bị ngươi làm cho tan cửa nát nhà. Ngươi bám víu vào những gia tộc này, hút máu trên thân bọn họ. Ngươi không sợ trời phạt sao? Ta là một thương nhân, kiếm tiền mà, không hổ thẹn. Hơn nữa, ta có gì phải sợ. Vậy ngươi chạy đến nhà ta muốn làm gì? Ai đang nói chuyện vậy? Nghiêm thiếu, đây chính là con rể của Sở gia. Một tên phế vật ăn bám. Một tên phế vật con rể hèn mọn cũng dám ở trước mặt ta nói chuyện với ta như vậy. Ngươi thật sự không sợ ta một tiếng lạnh xuống đánh gãy chân của ngươi sao? Vậy ngươi thử xem, ai đánh gãy chân ai? Ngạo Thiên, anh đừng nói nữa. Đây là chuyện của Sở Thị tập đoàn, để tôi xử lý. Vợ em yên tâm. Vốn dĩ ta muốn thu mua Sở Thị là thế nào cũng phải được. Chỉ là bây giờ nhìn thấy tiểu mỹ nhân này thì tâm lại mềm nhũn. Nếu ngươi chịu nể mặt cùng ta ăn một bữa cơm, uống chút rượu, rồi đến nơi vắng vẻ hoa tiền nguyệt hạ tâm sự một chút, tất cả đều có thể thương lượng. Ly ca, hiện tại Nghiêm thiếu cho ngươi cơ hội, còn không mau cảm tạ Nghiêm thiếu. Ly ca, nếu không ngươi cứ hy sinh một chút đi. Người sáng suốt đều biết hắn có ý gì. Hắn chính là muốn nhân cơ hội này với Ly ca. Ngươi ngậm miệng lại đi. Bây giờ ra nông nỗi này, ngươi có thể giúp được chút nào không hả? Ngươi mà có bản lĩnh như Nghiêm thiếu, Sở Thị chúng ta làm sao đến nông nỗi này chứ? Bây giờ tình huống khác rồi. Đừng nói đến khó khăn của Sở Thị chúng ta, ngay cả một Nghiêm gia của hắn, ta muốn nhổ cũng là dễ như trở bàn tay, nhổ tận gốc. Đồ rác rưởi nhà ngươi, khí thế còn hơn trời. Ngươi có biết người ngồi trước mặt ngươi là ai không? Hắn chính là đại công tử của Nghiêm gia, đệ nhất gia tộc Trung Châu, Nghiêm đại thiếu gia. Ngươi dám ngông cuồng như vậy nói chuyện với hắn? Thôi được rồi, Trương thiếu, loại phế vật chỉ biết bà hoa trích trời này, không cần để ý tới hắn. Loại chó chỉ dám sủa mà không dám cắn thì đầy đường. Ngươi muốn thu mua Sở Thị phải không? Vậy ta sẽ đem Sở Thị ra đấu giá, khiến ngươi căn bản không có được. Không, Ly ca, con muốn bán Sở Thị của chúng ta sao? Mẹ, nếu đã không giữ được thì chi bằng tự chặt tay để bảo toàn. Sở Thị của chúng ta rất nhiều gia tộc đều muốn có. Cho dù con có bán nó đi, tâm huyết cả đời của cha cũng không thể để cho Nghiêm Hạo hắn. Không được đâu. Nếu để người cha đã khuất của con biết được, ông ấy cũng sẽ không đồng ý đâu. Tốt, quá tốt rồi. Quả không hổ danh là Sở tiểu thư, thật là thông minh tuyệt đỉnh, tài hoa hơn người. Không ngờ trong tình thế tuyệt vọng thế này lại dám liều mạng một phen. Quả không hổ danh là nữ trung hào kiệt. Nghiêm Hạo, ta tuyệt đối sẽ không để ngươi được như ý. Chỉ rất tiếc là trước đó ta cũng đã nói với ngươi rồi. Nghiêm Hạo ta hành tẩu giang hồ bấy lâu nay, trò gì chưa từng thấy qua. Ngươi nghĩ rằng ngươi liều mạng một phen là có thể khiến kế hoạch của ta phá sản sao? Sai, quá sai lầm. Ta sai chỗ nào? Ngươi chẳng phải là muốn đem Sở Thị tập đoàn ra đấu giá sao? Mà toàn Trung Châu chỉ có một nhà có thể tiếp nhận sản nghiệp lớn như Sở Thị, đó chính là Chí Tôn đấu giá hội. Ta nghĩ ngươi đã ủy thác cho Chí Tôn đấu giá hội bán đấu giá Sở Thị rồi chứ? Sao ngươi biết? Ta vừa mới nói rồi. Nghiêm Hạo ta hành tẩu giang hồ bấy lâu nay, có rất nhiều bằng hữu. Thật trùng hợp, ông chủ của Chí Tôn đấu giá hội chính là bằng hữu của ta. Tin tức này hắn ta đã nói cho ta biết từ lâu rồi. Hắn ta lại bất chấp đạo đức thương mại nói cho người biết từ lâu rồi sao? Đạo đức là gì? Có tiền chính là đạo đức. Ai có nhiều tiền hơn thì người đó càng có đạo đức. Ta đã thông báo cho toàn bộ gia tộc ở Trung Châu, nếu ai dám ở Chí Tôn đấu giá hội đối đầu với ta, chính là đối đầu với Nghiêm Hạo ta. Nghiêm Hạo ta nhất định sẽ quyết tử với hắn. Ngươi nghĩ sẽ có gia tộc nào dám làm trái ý trời, dám ở Chí Tôn đấu giá hội đối đầu với ta?
Ngươi đã biết từ lâu rồi sao? Kế hoạch của ta, ngươi đã đoán trước được sao? Ta muốn bán đấu giá tập đoàn, muốn đồng quy vu tận. Đúng vậy, đừng tưởng kẻ xấu là không có trí thông minh. Nếu ta mua lại sở thị của các ngươi, vốn dĩ có lẽ còn tốn đến 10 tỷ. Giờ ngươi đã trúng kế của ta. Ta chỉ cần bỏ ra cái giá khởi điểm của phiên đấu giá 100 triệu là đủ. Nghiêm thiếu, chiêu xin mời vào chồng của ngươi thật sự là quá cao tay. Cao tay. Xong rồi, lần này tiêu thật rồi. Ly ca, ngươi làm sao đấu lại Nghiêm thiếu? Ta đã nói rồi, bảo ngươi hy sinh một chút, hy sinh một chút. Tự cho là thông minh. Lần này hỏng rồi, tiêu tan hết rồi. Trương thiếu, chúng ta đi thôi. Nghiêm thiếu, nhìn bọn họ, thật thảm hại. Ta thích cái cảm giác đứng trên cao nhìn xuống thế này, nhìn những kẻ bại dưới tay ta, khóc lóc kêu gào, tuyệt vọng vô cùng. Đúng rồi, tên ăn bám hèn hạ nhà ngươi, đến lúc đó e là váy cũng chẳng có mà bám đâu. Đến lúc đó, hắn chỉ có thể ra đường ăn xin, làm một con cún ăn xin. Sảng khoái, quá sảng khoái. Xong rồi, lần này tiêu thật rồi. Ly ca, mẹ nói cho con biết. Hôm nay mẹ nói thẳng cho con nghe. Ngày sở thị đổi tên chính là ngày mẹ và ba con gặp nhau dưới suối vàng. Mẹ, đừng làm chuyện dại dột. Tất cả là tại con. Đều tại con cứ bênh vực tên vô dụng Tiêu Ngạo Thiên này. Tất cả là lỗi của con. Thật chẳng ra gì. Alo Thanh Hoan. Chồng, mọi việc đều diễn ra theo kế hoạch của anh. Phản ứng của Nghiêm gia đúng như anh tính toán. Anh thật lợi hại đó chồng. Bây giờ thoát xác, chim sẻ rình mồi. Tôi muốn xem thử Nghiêm Hạo hắn đến lúc sắp lên đường có còn lợi hại như vậy không? Lão công, đây là khu vực sầm uất nhất toàn Trung Châu. Em ở đây mua cho anh một tòa nhà văn phòng. Sau này anh có thể làm việc ở đây, quá tốt rồi. Thế nào, thích không? Thanh Hoan, dạo này tôi thấy hình như trước đây tôi đã nghĩ sai rồi. Lão công, anh nghĩ sai điều gì vậy? Trước đây tôi luôn nghĩ rằng cuộc sống nên tùy hứng một chút, nhạt nhòa một chút, ăn phận thủ thường một chút. Lão công, anh đâu có nghĩ sai. Đời người có mấy chục năm, không nhất thiết phải giàu sang phú quý. Bình yên đạm bạc, thế này chẳng phải cũng tốt sao? Trước đây tôi luôn nghĩ rằng chỉ cần nấu 2 món ngon là có thể dỗ dành vợ vui. Nhưng giờ tôi không nghĩ vậy nữa. Tôi thấy đàn ông nên là chỗ dựa, che chở cho phụ nữ. Trách nhiệm lớn nhất của đàn ông là không để phụ nữ phải khóc, không để phụ nữ phải buồn, không để phụ nữ phải một mình đối mặt với khó khăn. Lão công, cả hai điều anh nghĩ đều không sai. Trước đây là anh không để ý đến hư danh phù phiếm, nhưng anh là môn chủ của quốc ý thánh thủ. Anh chỉ cần hạ lệnh, những kẻ lắm tiền nhiều của kia đều sẽ phục dưới chân anh. Chỉ cầu anh liếc nhìn bọn họ một cái. Bởi vì trên thế gian này, thứ quan trọng nhất vẫn là sinh mệnh, không phải kim tiền. Bọn họ có thể nắm giữ quyền thế, còn anh lại có thể nắm giữ sinh tử. Cô nói đúng. Tôi không thể giống như trước đây nữa. Bởi vì trên thế gian này luôn có kẻ muốn đưa mặt tới trước mặt cô, để cô hung hăng tát cho một cái. Nói đến đây, em lại đặc biệt muốn xem Nghiêm Hạo và Trương Hách kia. Cái bộ mặt của hai tên đó, nghĩ thôi cũng thấy buồn cười. Thanh Hoan, cô chuẩn bị xong chưa? Thanh Hoan đã chuẩn bị xong từ lâu rồi. Anh chuẩn bị khi nào? Để em làm nữ nhân của anh. Tôi đang hỏi cô, buổi đấu giá chuẩn bị xong chưa? Anh nói là chuyện này sao? Em tưởng anh nói chuyện kia chứ. Chuyện nhỏ này anh tùy tiện xử lý là được rồi. Cô có thể đừng suốt ngày cứ nghĩ đến chuyện đó không hả? Cô có thể đứng đắn một chút không? Em chỗ nào không đứng đắn? Em trước mặt người khác đều rất đứng đắn, còn không phải tại anh.
Tôi đâu phải thịt đường tăng, ăn vào là có thể trường sinh bất lão. Sao em biết được ăn vào có trường sinh bất lão hay không? Em còn chưa ăn thử mà. Biết đâu lại có thể trẻ mãi không già, dưỡng nhan làm đẹp. Cô đây là hổ lang. Trong mắt cô, tôi chính là nhân sâm quả phải không? Lão công, vậy hay là em ăn anh luôn bây giờ nhé. Cô có thể đừng có sờ soạng lung tung được không? Cô là đại tiểu thư Diêu gia, là thiên kim của tập đoàn Diêu thị. Cô đứng đắn một chút đi. Em là đại tiểu thư Diêu thị, nhưng em cũng là vợ của anh mà, là tiểu nữ nhân bên cạnh anh. Trước đó anh nói đàn ông phải che gió che mưa cho vợ. Bây giờ thật sự quá cảm động. Thanh Hoan cảm thấy quyết định lớn nhất cuộc đời em chính là giao phó bản thân cho anh. Dừng lại đi. Cô không phải đã chuẩn bị cho tôi bộ y phục cho buổi đấu giá sao? Đúng, y phục. Đàn ông của Diêu Thanh Hoan này nhất định phải xuất hiện thật long trọng. Anh xem, thấy thế nào? Thích không? Vậy thì anh mau thay đi. Cô, anh làm sao vậy? Đàn ông của em thay quần áo, em còn phải ra ngoài sao? Tôi chưa từng thay đồ như vậy. Tôi ngại lắm. Không phải chứ? Anh chưa từng thay đồ trước mặt tỷ tỷ Sở Ly Ca. Nói ra thì hơi mất mặt, nhưng mà 3 năm nay cô ấy cứ ghét bỏ tôi. Cô muốn nói gì? Anh đúng là một quả nhân sâm chưa bị ăn. Cô là con gái con đứa, lại nói mấy lời hổ báo cáo trồn này. Cô không thấy ngại hả? Tại sao em phải đỏ mặt? Em nói chuyện phòng the với chồng em, cớ gì em phải đỏ mặt? Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó. Được, chưa dùng là vậy đó. Em hiểu rồi. Vậy bây giờ anh vẫn còn là một nhỏ tiếng thôi. Vậy thì sao? Cả tòa nhà này đều là của anh, người khác cũng không nghe thấy. Được rồi, tôi thay đồ, cô ra ngoài đi. Tại sao em phải ra ngoài? Em nhìn chồng em thay đồ, có gì sai sao? Bà cô của tôi ơi, tôi cầu xin cô ra ngoài đi. Nếu tỷ tỷ không muốn thì em muốn, nếu như anh muốn cứ đến tìm em nhé. Đi đi, mau ra kia đi. Toàn là hàng hiệu. Thanh Hoan thật chu đáo. Chồng, anh thay đồ xong chưa? Thay xong rồi, vào đi. Chồng, anh mặc bộ đồ này đẹp trai quá, thật là ngầu bá cháy. Có đẹp trai đến vậy không? Đường đường một nữ tổng tài như cô cũng biết dỗ dành người khác đấy. Anh thật sự rất đẹp trai mà. Em sẽ không nói dối để dỗ dành anh đâu. Nếu anh muốn, em cũng có thể dỗ dành anh. Cô có thể đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đắm đuối như vậy được không? Tôi không tiêu nổi. Vậy nếu đã như thế, chi bằng anh. Có người. Ai? Tiêu Thần Y. Tiêu Thần Y có đó không? Có, vào đi. Tiêu Thần Y. Thanh Hoan cũng ở đây sao? Nhị thúc, thúc đến thật đúng lúc. Tiêu Thần Y, tôi không ngờ Thanh Hoan cũng ở đây. Xin lỗi, làm phiền rồi. Hay là tôi ra ngoài trước? Thôi, đã đến rồi. Có chuyện gì? Tiêu Thần Y, bây giờ tôi có chuyện muốn làm phiền anh một chút. Đừng. Có chuyện gì thì cứ nói. Con nhỏ hồ điệp kia đã lây cho tôi rồi, khiến tôi phải đi bệnh viện khám mấy lần. Kết quả là cứ tái phát, đau muốn lấy mạng luôn. Ai lây cho ai còn chưa chắc đâu. Nhị thúc, bây giờ thúc cũng không biết giữ mình gì cả, cứ ve vãn ong bướm bên ngoài, trêu hoa ghẹo nguyệt, bây giờ còn dính bệnh này. Sau này đừng ngồi chung chỗ với con.
Cái này, con thật là... Dừng lại. Cũng đừng nói với ông, ngồi một chỗ. Khoan hãng quản. Việc ngồi ở đâu gì đó đi. Trước tiên hãy cầu xin Tiêu Thần Y chữa cái bệnh khốn nạn này của tôi, cho dứt điểm đi. Tôi khó chịu quá đi mất. Nhị thúc, chồng con khám bệnh rất đắt. Thúc có tiền trả không? Bao nhiêu tiền cũng có. Chỉ cần Tiêu Thần Y có thể trị dứt điểm bệnh này cho thúc, tốn bao nhiêu tiền thúc cũng bằng lòng. Thanh Hoan, sao con gọi Tiêu Thần Y là chồng vậy? Người đào quá nghe nhầm rồi. Con thích, con bằng lòng. Con muốn làm vợ anh ấy. Nhị thúc, thúc có ý kiến gì? Ngươi đừng có nghe nàng nói bậy. Ta thật sự có vợ rồi. Hơn nữa, ta không thể nào cưới cô ta. Chuyện nhỏ thôi mà. Tiêu Thần Y, tuy rằng ngài có vợ, cứ để Thanh Hoan làm hồng nhan chi kỷ của ngài. Ngươi nói cái gì? Cô ta là cháu gái người đó. Cháu gái thì sao? Như Tiêu Thần Y, trẻ tuổi tài cao như vậy, y thuật thần thông như thế, Thanh Hoan theo ngài, đó là phúc 8 đời mới tu được đó. Ngươi nói có còn là tiếng người không vậy? Tiêu Thần Y, chúng ta đều là đàn ông cả. Thanh Hoan có gì không tiện nói. Để ta nói. Ngài là môn chủ của quốc y thánh thủ, thời xưa chính là thành chủ. Y thuật của ngài là trình độ ngự y. Xưa nay hoàng đế đều tam cung lục viện, bách quan tam thê tứ thiếp. Ngài đường đường nhất phẩm quan, xuân sắc khắp vườn, chẳng phải quá đỗi bình thường sao? Nhảm nhí. Chồng ơi, anh xem, nhị thúc em cũng nói vậy rồi. Tiêu Thần Y, ngài đừng có gì áy náy. Về chuyện của Thanh Hoan và ngài, ta giơ cả hai tay hai chân ủng hộ đó. Nhị thúc, con thấy thúc có tốt bụng như vậy đâu. Thúc bất quá chỉ muốn con theo Tiêu Thần Y rồi, sau này có bệnh gì là có thể trực tiếp tìm chàng thôi. Nói bậy. Thúc thật lòng khâm phục y thuật của Tiêu Thần Y. Người trên đời tất bật đều vì lợi ích mà đến, người trên đời tất bật đều vì lợi ích mà đi. Diêu Hạ, ngươi không cần nói nữa, ta chữa bệnh cho ngươi là được rồi. Vậy thì tốt quá, ta cảm ơn Tiêu Thần Y. Cô ra ngoài trước đi. Được rồi chồng yêu, em ra ngoài trước đây, lát nữa chúng ta cùng đi phiên đấu giá Chí Tôn. Được. Cởi quần ra. Tiêu Thần Y, ngài châm cứu cẩn thận nhé. Tôi sợ đau. Tiêu Thần Y, ngài thật sự quá thần kỳ. Chỉ với thủ thuật quỷ môn thập tam châm, ngay cả bệnh viện của tôi cũng bó tay, mà ngài chữa khỏi trong nháy mắt. Thần kỳ quá. Thôi được rồi, đừng định nữa. Uống thuốc đúng giờ, giữ gìn thân thể, đừng có lánh pháng bên ngoài. Vâng. Tiêu Thần Y dạy phải. Diệu mẫu tôi sau này nhất định sẽ cải tà quy chính, làm lại cuộc đời. Ngươi nói vậy, tự ngươi có tin không? Tiêu Thần Y, đàn ông với nhau cả, ngài hiểu mà. Nhị thúc, bệnh của thúc khỏi rồi. Tiêu Thần Y ra tay. Làm sao mà không khỏi được chứ? Nhị thúc của con bây giờ khỏe như con trâu ấy. Vậy nếu không còn việc gì nữa thì thúc ra ngoài trước nhé. Con muốn nói chuyện riêng với Tiêu Ngạo Thiên. Được. Tôi không làm phiền thế giới riêng của Tiêu Thần Y và Thanh Hoan nữa. Uống thuốc đi. Sao lần này không gọi tôi là chồng nữa? Em còn có thể gọi anh là chồng sao? Tôi không muốn làm tổn thương cô. Bây giờ tôi thật sự đã có vợ rồi. Em biết. Vừa rồi ở văn phòng anh cũng đã nói rồi. Anh sẽ không cưới em. Em biết. Em không nên thích anh, cũng không nên đeo bám anh. Những điều này em đều biết.
Nhưng em không thể khống chế bản thân mình. Vì vậy nên em mới bất chấp như thế. Mặt dày đeo bám anh, còn trơ trẽn gọi anh là chồng. Đừng nói vậy. Tôi thật sự không biết phải an ủi cô thế nào nữa. Thật ra em rất ngưỡng mộ tỷ tỷ Sở Ly Ca, có thể đường đường chính chính ở bên anh, trở thành người phụ nữ chân chính trong lòng anh. Cô nói vậy làm tôi cũng thấy buồn theo. Xin lỗi, là tôi đã làm tổn thương cô. Anh không làm tổn thương em. Anh đã cứu ông nội em nên cảm kích anh mới phải. Chính vì tôi cứu ông nội cô nên cô mới đi theo tôi. Cô nghĩ đó là tình yêu, nhưng thật ra không phải. Thì ra anh lo lắng chuyện này. Cô còn nhỏ, cô không biết tình yêu là gì. Tình yêu là trách nhiệm, là lời hứa, là một đời một kiếp chỉ một đôi. Em còn nhỏ. Vậy anh có muốn sờ thử không? Lại nữa rồi. Sao tôi lại thấy có gì đó sai sai nữa? Không sao, em hiểu rồi. Anh chỉ lo lắng em không thật lòng yêu anh, chỉ vì muốn thực hiện lời hứa mới ở bên anh. Em hiểu, em biết rồi. Cô hiểu cái gì? Cô biết cái gì chứ? Sao ta lại thấy có gì đó không ổn? Em hiểu rồi. Chỉ cần để anh cảm nhận được em thật lòng yêu anh, không phải chỉ là thực hiện lời hứa mới ở bên anh sẽ đối xử với em giống như đối với tỷ tỷ Sở Ly Ca vậy. Yên tâm, em sẽ cố gắng. Em sẽ cố gắng hết sức để anh cảm nhận được tình yêu chân thật của em. Sao lại quay về rồi? Đầu óc cô đang nghĩ gì vậy? Không sao đâu. Em nhất định sẽ khiến anh cam tâm tình nguyện lấy em. Trương Hách, Nghiêm Hạo này thật là chút đường sống cũng không chừa cho chúng ta. Buổi đấu giá Chí Tôn, chúng ta ngay cả cửa cũng không vào được. Nhất định phải có thiệp mời mới được vào. Vũ Nhi, cái tên bạn trai của con với Trương Hách chẳng phải là bạn bè sao? Bảo hắn nghĩ cách không được hả? Mẹ đừng nói nữa. Lần trước ở hộp đêm chúng ta cãi nhau, đến nay vẫn chưa nói chuyện. Hai đứa các con nói thử xem. Mẹ sinh ra hai đứa con gái các con có tác dụng gì chứ? Vậy bây giờ làm sao? Ngạo Thiên nói hắn có thể kiếm được thiệp mời. Sao hắn vẫn chưa đến? Thời gian không kịp rồi. Buổi đấu giá ta nhất định phải vào. Đi thôi. Quý cô, đây là sân gôn hoàng gia. Không có thiệp mời thì không được vào. Tôi là tổng giám đốc của Sở Thị Tập đoàn. Buổi đấu giá sắp bắt đầu rồi. Công ty của tôi sắp bị đấu giá. Tại sao tôi không được vào? Không có thiệp mời chính là không được vào. Chuyện đó, thiệp mời của chúng tôi quên mang theo rồi. Thế này đi, tôi sẽ sắp xếp người lát nữa đưa đến cho anh. Không được chính là không được. Đây là ai thế? Sao lại bị chặn ở ngoài vậy? Trương Hách, ngươi và Nghiêm Hạo thật hèn hạ. Vậy mà không cho ta vào buổi đấu giá. Ta chính là hèn hạ. Nhưng mà, ngươi có thể làm gì ta? Sao nào? Bây giờ, ngươi chính là không vào được. Ngay cả tâm huyết cả đời của cha ngươi gây dựng nên công ty cũng không biết là bị đấu giá kiểu gì, cũng không biết là bị ai mua đi nữa. Ngươi vô sỉ. Cô có thể nói ra một tính từ mới không? Tai tôi sắp trai rồi. Chuyện đó, Trương thiếu gia, anh xem chúng ta đây chẳng phải là nước lớn tràn vào miếu Long Vương, người một nhà không nhận ra nhau sao? Hay là anh giơ cao đánh khẽ, cho chúng tôi vào đi. Đúng vậy. Dựa vào mối quan hệ nhiều năm của anh và chị tôi. Trương Hách, ngươi đừng đắc ý. Ta lời nói nhiều với ngươi. Đợi buổi đấu giá kết thúc, ta sẽ thông báo cho các ngươi Sở Thị Tập đoàn là bị ai mua. Đến lúc đó, nếu cô bằng lòng mở sâm panh cho ta và Nghiêm thiếu, tâm trạng ta tốt lên, thì có thể nói giúp cô vài lời hay. Cảm ơn lòng tốt của anh. Tốt. Bảo an,
Người phụ nữ này không có thiệp mời. Cô ta căn bản không xứng đáng ở đây. Đuổi cô ta đi cho tôi. Ngạo Thiên, anh đến rồi. Đồ con rể vô dụng. Hôm nay sao ăn mặc chỉnh tề thế? Không vào được hả? Không có thiệp mời. Bảo an không cho chúng tôi vào. Lại là cậu. Là tôi thì sao? Còn muốn đánh tôi sao? Có bản lĩnh thì vào đây. Vào thì vào. Bảo an chặn hắn lại. Anh ta không có thiệp mời. Thưa ngài, ở đây không có thiệp mời, không được vào. Nếu anh không có, mời anh rời khỏi đây. Chị ơi, chị đừng để anh ta ở đây, làm mất mặt nữa. Ngạo Thiên, yên tâm. Mời khách vào. Không phải chứ, sao anh lại cho anh ta vào? Tôi có thiệp mời. Dĩ nhiên có thể vào. Vừa rồi cậu nói tôi có bản lĩnh thì vào đây. Bây giờ tôi đang đứng trước mặt cậu. Thế nào? Coi như anh ngon. Không ngờ lại thật sự kiếm được thiệp mời. Ngạo Thiên, không ngờ anh thật sự kiếm được thiệp mời. Em còn tưởng. Vợ yêu, em yên tâm. Từ nay về sau anh sẽ không để em thất vọng nữa. Em tin anh. Từ nay về sau em sẽ không bao giờ nghi ngờ anh nữa. Cậu thật sự tưởng mình ghê gớm lắm sao? Nhặt được ở xó xỉnh nào vậy? Đúng đó. Con tưởng của mình thật hả? Thật không biết xấu hổ. Mẹ, Vũ Nhi, sao có thể nói Ngạo Thiên như vậy? Vợ yêu, không cần nói nhiều. Chúng ta vào thôi. Nhanh lên. Trời ơi. Cái gì vậy? Mức vốn của Bắc Thành là bạch ngân cấp thấp. Mẹ con cũng không biết. Bây giờ đang làm gì nữa? Xác minh vốn. Đây là bước đầu tiên của buổi đấu giá, ngăn chặn có người báo giá lung tung. Những hạng này được phân chia như thế nào? Hạng vốn được xếp từ cao xuống thấp, lần lượt là vinh diệu, kim cương, hoàng kim, bạch ngân. Anh biết những điều này từ đâu vậy, Ngạo Thiên? Anh ta có thể biết từ đâu chứ? Chắc là ở cái gì đó tạp chí hạng 3. Xem được thôi. Ra đây khoe khoang. Anh bạn trẻ, cậu cũng giành đấy chứ? Không ngờ tài sản hạng thấp nhất này cũng phải đạt 50 triệu trở lên. Ôi trời ơi. Vậy cao nhất là bao nhiêu? Không nhiều, chỉ 100 triệu thôi. Sở Ly ca, thật sự đã xem thường cô rồi. Không ngờ cô lại thật sự có thể kiếm được 4 thư mời. Là chồng ta giỏi giang. Vậy sao? Vậy các ngươi giỏi giang như vậy, sao không đi kiểm tra tài sản đi? Là không dám, hay là căn bản không có nhiều tiền như vậy? Ai nói ta không dám? Trời ơi, kia chẳng phải là tấm thẻ đen chí tôn độc nhất vô nhị trong truyền thuyết sao? Sao lại ở trong tay người đó? Chuyện này sao có thể như vậy? Chuyện không thể còn nhiều lắm. Chỉ là một tấm thẻ giả thôi. So tài với ta đi. Bản thiếu gia cho người biết thế nào gọi là đẳng cấp cao nhất Trung Châu. Hôm nay ta rất kích động, bởi vì buổi đấu giá lần này xuất hiện vị khách quý có tài sản dồi dào nhất từ trước đến nay. Tiêu Ngạo Thiên, nghe thấy không? Thật không biết bản thân mình là loại người gì, còn dám so với Nghiêm thiếu. Đúng vậy. Ngươi nói ngươi tự mình ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ thì thôi đi, còn làm cả nhà chúng ta mất mặt. Cái gì? Tài sản cao nhất? Chẳng lẽ là vạn năm khó gặp một lần? Chí tôn đỉnh cấp? Đúng vậy. Người có tài sản
Đạt đỉnh cao lần này chính là Tiêu Ngạo Thiên. Ngươi nghe cho kỹ đây. Tiêu Ngạo Thiên tiên sinh. Cái gì? Không thể nào. Tên phế vật này sao có thể có nhiều tiền như vậy? Nếu có, ngươi định làm gì? Chắc là ăn trộm của người ta, chứ gì, bớt đắc ý đi. Hai vị, buổi đấu giá hôm nay sẽ để lại cho hai vị một kỷ niệm sâu sắc. Hãy tận hưởng đi. Ở Trung Châu, so thực lực, Nghiêm Hạo ta chưa từng sợ ai. Lười nói nhảm với hắn. Đi thôi. Thưa quý ông quý bà, buổi đấu giá Chí Tôn chính thức bắt đầu. Xin mời vật phẩm đấu giá đầu tiên của chúng ta. Một pho tượng Quan Âm thời Minh. Bảo vật này cách đây 100 năm được khai quật tại Thâm Khanh Đại Lục, từng là đồ tùy táng của vị vương gia thời Minh. Trước đây được một đại gia ở hải ngoại sưu tầm. Sau trăm năm, lại một lần nữa xuất hiện tại Long Quốc chúng ta. Giá khởi điểm 20 triệu. Mỗi lần tăng giá không giới hạn số tiền. Mọi người có thể bắt đầu trả giá. Thứ đồ 20 triệu còn con cũng dám mang ra đấu giá tại buổi đấu giá Chí Tôn. Này tên ở rể, vật phẩm này có lẽ là thứ duy nhất ngươi mua được đấy. Không trả giá sao? Gấp cái gì? Đợi ngươi trả giá xong ta sẽ trả. Không có tiền thì nói là không có tiền. Giả vờ cái gì chứ? Nghiêm thiếu, hay là ngài bỏ 20 triệu tệ mà hốt nó đi, để cái thằng mặt dày mày dạn đó thấy được thực lực của ngài. Người nói cũng đúng. Khoác lác thì ai mà chẳng làm được. Thật sự đến lúc ra giá thì lại chới với 20 triệu. Ta ra 30 triệu. 30 triệu. Hiện tại Nghiêm thiếu ra 30 triệu. Vị tiên sinh này, ngươi có muốn ra giá không? Ra cái rắm. Đồ ở rể thối tha. Trong túi có nổi một hào nào không? Ta nói người đó chẳng phải rất ngầu lòi sao? Ra giá đi. 30 triệu lẻ một tệ. Phế vật, ngươi đừng tưởng thật là mình có 30 triệu đấy nhé. Đúng vậy Tiêu Ngạo Thiên. Yên tâm, anh có. Đồ ở rể hôi hám, ngươi có nhầm lẫn gì không vậy? Là ra giá 30 triệu, không phải 3 tệ. Đương nhiên là biết. Ta hô chính là 30 triệu lẻ 1 tệ. Thằng nhãi danh, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Ở Chí Tôn đấu giá hội mà hô giá lung tung, lấy không ra tiền thì sẽ bỏ mạng không có chỗ chôn đấy. Phí lời, ta đương nhiên biết. Ta hô chính là 30 triệu lẻ 1 tệ. Hơn ngươi đúng 1 tệ. Đậu phộng, thằng nhãi này thật khốn nạn. Được lắm, ngươi thật dám hô. Đừng có vì sĩ diện mà cố gồng. Đừng để đến lúc chọc giận ông chủ đứng sau Chí Tôn đấu giá hội. Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Đây chính là sản nghiệp của Diêu gia đệ nhất gia tộc toàn quốc. Ngươi sẽ lên đường rất thảm đấy. Bao gồm cả vợ ngươi Sở Ly Ca cũng sẽ vì ngươi mà rơi lệ. Ngươi nói sai rồi. Ta đây thật sự không phải vì sĩ diện. Ta là vì muốn đập mặt ngươi. Vừa rồi là ai bảo ta khai báo thân phận? Ta giờ khai báo rồi đây. Rồi lại còn ở đây lại nhảy cái gì thế? Nghiêm thiếu, thằng nhãi này sẽ không thật sự có nhiều tiền như vậy chứ? Thay một bộ đồ là biến thành có tiền rồi sao? Hắn mà thật sự có tiền thì sẽ làm ở rể sao? Nói cũng phải. Vậy hắn chắc chắn là hô giá lung tung. Lát nữa xem hắn lên đường như thế nào. Đúng, xem hắn lát nữa lên đường như thế nào. Vị tiên sinh này, ngài xác định ra giá là 30 triệu lẻ 1 tệ. Không được sao? Được. Tăng giá không giới hạn số tiền. Vậy ta ra 30 triệu lẻ 1 tệ. Hay, gan thật. Ngươi thật gan dạ. Dám ở Chí Tôn đấu giá hội mà hô giá lung tung. Được. Coi như ngươi thật sự có vài đồng. Trước mặt nhà ta, ngươi lại là cái thá gì? Ta ra 35 triệu. 35 triệu lẻ 1 tệ. Ngươi đừng kêu nữa. Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Đồ vô dụng.
Ta nói cho ngươi biết, ngươi đi chỗ khác đi, đừng làm ảnh hưởng đến chúng ta. Tên phế vật này thật là coi trọng hắn rồi. 40 triệu, 40 triệu lẻ một tệ, 40 triệu lẻ một tệ. Nghiêm tiên sinh, ngài còn trả giá không? Sao? Khinh bổn thiếu gia không trả nổi sao? 50 triệu, 50 triệu lẻ một tệ, 60 triệu. Nghiêm thiếu, 60 triệu nhiều quá rồi. Tượng Quan Âm này tuy không tệ, nhưng chỉ đáng giá 40 triệu. 60 triệu, không đáng đâu. Không đáng. Vậy ta phải trơ mắt ra, nhìn tên ở rể này, vả mặt ta sao? Ta đường đường Nghiêm gia đại công tử, thể diện ở đâu? Ta trực tiếp trả 100 triệu. Nghiêm công tử trả giá 100 triệu. Tiêu tiên sinh, ngài còn trả giá không? Nghiêm công tử, người vì muốn áp chế ta, bỏ ra 100 triệu mua một tượng Quan Âm chỉ đáng giá 40 triệu. Thật là hào phóng. Bổn công tử chính là muốn nói cho người biết, tên ở rể này vĩnh viễn không thể nào áp chế bổn công tử được. Thật sao? Ngươi mà giỏi như vậy thì giơ lên xem. Vậy thì như ngươi mong muốn, xem ta làm thế nào áp chế ngươi. 100 triệu lẻ một tệ. Ngươi, tên ở rể này thật là to gan lớn mật. Tiêu tiên sinh thật là trẻ tuổi tài cao, dầu nước đấu đổ vách. Nghiêm tiên sinh, ngài còn trả giá không? Trả giá? Ta trả cái rắm. Tượng Quan Âm này nhường cho hắn. Vừa rồi là ai nói ta vĩnh viễn không thể áp chế hắn? Bây giờ thì sao? Viên quản lý đấu giá, ta yêu cầu kiểm tra tài sản khác của tên nhãi này. Tên nhãi này làm sao có thể bỏ ra 100 triệu lẻ một tệ? Vừa rồi cái thẻ của hắn cũng là giả. Chỉ bằng tên nhãi này, không thể để tên nhãi này ở đây làm loạn. Đúng, kiểm tra thẻ của hắn. Nếu hắn không đưa ra được 100 triệu lẻ một tệ, đánh gãy chân của hắn ngay tại chỗ. Tiêu tiên sinh, hiện tại Trương thiếu và Nghiêm thiếu đang chất vấn ngươi. Có thể kiểm tra một chút không? Tài sản khác của ngươi. Không. Hắn lần đầu tiên đến buổi đấu giá, không hiểu quy tắc. Hắn không có nhiều tiền như vậy. Không cần kiểm tra, chúng ta đi. Vợ, anh có tiền, anh thật sự có tiền. Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Có phải đầu óc bị cháy rồi không? Ngươi lấy đâu ra 100 triệu lẻ một tệ? Trời ơi, đây là tạo nghiệt gì vậy? Vợ, chuyện này sau này anh sẽ tìm cơ hội giải thích cho em. Người đấu giá, ngươi nghe thấy vợ hắn ta nói rồi chứ? Tên này chính là kẻ hét giá loạn xạ. Nếu để loại người này đi ra ngoài, các ngươi chí tôn đấu giá hội còn mặt mũi nào nữa? 100 triệu lẻ một tệ này ta thay hắn trả. Chúng ta bây giờ đi. Tại chí tôn đấu giá hội, mày đặt ra oai như vậy rồi phủi mông bỏ đi là xong sao? Muốn kiểm tra tài sản phải không? Đây, tấm thẻ này nếu như quẹt không ra 100 triệu lẻ một tệ, ta sẽ quỳ xuống ngay tại chỗ cho ngươi. Ngươi xem tên ở rể này, nằm mơ giữa ban ngày, mê sảng rồi. Thật là không thấy quan tài không đổ lệ. Tiêu tiên sinh, tài chính của ngài không có vấn đề. Ngài xác thực trả được 100 triệu lẻ một tệ. Cái gì? Chuyện này, các ngươi, chuyện này, các ngươi có lầm không? Một tên ở rể như hắn, làm sao có thể lấy ra được 100 triệu lẻ một tệ? Hai vị công tử, chí tôn đấu giá hội chúng tôi tuyệt đối sẽ không sai sót. Tượng Quan Âm do Tiêu tiên sinh trả giá 100 triệu lẻ một tệ. Còn gì để nói nữa không? Nào, để ta xem. Bây giờ trong miệng cẩu của hai người các ngươi còn có thể nhả ra ngà voi gì nữa? Tên vô dụng, trong thẻ ngươi thật sự có nhiều tiền vậy sao? Trời ơi, đúng là người không thể nhìn bề ngoài mà. Thật không dám tin vào mắt mình. Sao có thể như vậy được? Điều này hoàn toàn vô lý. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, vòng ngọc đế vương lục niên hiệu Càn Long mà Hoàng Thái Hậu từng đeo. Giá khởi điểm 100 triệu. Mỗi lần tăng giá không giới hạn số tiền. Mọi người có thể ra giá 110 triệu. 110 triệu lẻ một tệ. Tên ở rể hôi hám nhà ngươi, ngươi ra giá thì ra giá, mỗi lần đều ra. Một tệ bé tí như vậy, ngươi có lầm không vậy? Ta thích ra bao nhiêu thì ra bấy nhiêu. Liên quan gì đến ngươi? Ngươi nếu không phục, có thể tiếp tục tăng giá. 200 triệu, 200 triệu lẻ một tệ. 300 triệu, 300 triệu lẻ một tệ. Tên ở rể hôi hám,
Ngươi nhất quyết muốn đối đầu với bản thiếu gia, phải không? Ngươi mới nhận ra sao? Được, bản thiếu gia không ra giá nữa. Ngươi nói xem, đại thiếu gia Nghiêm Hạo ngươi, của đệ nhất gia tộc Trung Châu, bị ta cưỡi lên đầu 2 lần rồi. Nghiêm thiếu, tên nhóc này quá kiêu ngạo. Ra giá đè bẹp hắn ta đi. Chiếc vòng này nhiều nhất chỉ đáng giá 200 triệu. Ta bây giờ đã ra đến 300 triệu rồi. Ta mà ra giá tiếp, nhỡ hắn ta không cần, ta chẳng phải thành kẻ ngốc sao? Chuyện này nói cũng phải. Nhưng mà chẳng lẽ chúng ta cứ ngồi nhìn hắn ta cưỡi lên đầu chúng ta sao? Những vật phẩm đấu giá phía trước cần hay không cũng chẳng sao, nhưng tập đoàn Sở Thị cuối cùng ta nhất định phải có được. Tiêu tiên sinh, 300 triệu lẻ một lần 1, 300 triệu lẻ một lần 2, 300 triệu lẻ một lần 3. Mẹ, chiếc vòng này tặng cho mẹ. Tôi chỉ sợ đến lúc đó anh không trả nổi số tiền này, liên lụy đến mấy người chúng tôi. Đúng vậy. Tiêu Ngạo Thiên, em muốn xem anh làm sao kết thúc chuyện này. Vâng. Em đợi lát nữa sẽ biết nguyên nhân. Tiếp theo là tiết mục quan trọng nhất của buổi đấu giá Chí Tôn lần này. Đấu giá quyền sở hữu tập đoàn Sở Thị. Giá khởi điểm 2 tỷ. Mỗi lần tăng giá không giới hạn số tiền, mọi người có thể bắt đầu trả giá. 2 tỷ. 2 tỷ lẻ 1. Thằng ở rể hôi hám nhà mày, mày lại kiếm chuyện nữa hả? Đúng vậy. Tao lại kiếm chuyện nữa đấy, thì sao? Sớm muộn gì tao cũng xé nát cái mồm của mày. Đừng có ba hoa ở đó nữa. Có tiền thì trả giá đi, không có tiền thì cút xéo cho tao. Mày 3 tỷ. 3 tỷ lẻ 1. Được. 5 tỷ. 5 tỷ lẻ 1. 10 tỷ. 10 tỷ lẻ 1. Trời ơi, đồ vô dụng nhà cậu, đừng có ở đây làm loạn nữa. Chị ơi, chị mau quản hắn ta đi. Thằng ở rể hôi hám kia, mày muốn sống mái với tao phải không? Đúng, mày chẳng phải muốn bắt nạt vợ chồng tao sao? Hôm nay, tao sẽ cho mày nhớ mãi khoảnh khắc này. Cho mày nhớ, thằng con rể hèn mọn này đã đạp tụi bay xuống đất như thế nào. Mày gan đấy. 10 tỷ này là giới hạn của tôi rồi. Mau ra tay đi. Tôi có thể giúp anh trả 8 tỷ. Tốt. Vậy thì 18 tỷ. 18 tỷ nhiều quá. Ngạo Thiên, đừng tăng giá nữa. Thằng ở rể hôi hám. Hóa ra, mày chỉ có thể bỏ ra vài tỷ tiền lẻ để giữ cái gọi là thể diện thôi. Vừa lên đến 18 tỷ là mày lộ nguyên hình rồi. Tôi đã biết từ lâu, thằng nhãi này chính là đồ rác rưởi bốc phét. Tiêu tiên sinh, lần này ngài còn trả giá không? Nó còn trả giá cái nỗi gì? Nó chỉ là một con vật được vợ bảo vệ thôi. Vợ, trước đây đều là em ra ngoài kiếm tiền nuôi gia đình, nhưng bây giờ thì khác rồi. Anh có thể bảo vệ em cả đời. $20 tỷ. Cái gì vậy? Vũ Nhi, con mau véo mẹ xem nào. Mẹ có nghe nhầm không vậy? Mẹ không nghe nhầm đâu, con cũng nghe thấy rồi. Thằng ở rể hôi hám nhà mày lại dám trả 20 tỷ. Đúng vậy, tao ra giá 20 tỷ đấy. Nếu mày có ý kiến gì, có thể trả giá mà. Đồ con rể hèn hạ, mày chắc chắn thật sự bỏ ra 20 tỷ. Tao chắc chắn. Nghiêm Hạo, ngươi đường đường là đại công tử của thế gia Trung Châu, chẳng lẽ ngay cả 20 tỷ cỏ rách cũng không lấy ra được? Ta sao có thể không lấy ra được? Đây là Chí Tôn đấu giá hội. Lấy ra được thì ngươi ra giá, không lấy ra được thì cút xéo. Trương Hách, ngươi còn tiền không? Ủng hộ bổn thiếu gia thêm chút nữa. Giành lấy Sở Thị đối với ngươi và ta đều là chuyện quan trọng hàng đầu. Nghiêm thiếu, 8 tỷ đã là cực hạn của ta rồi. 2 tỷ này ta thật sự không lấy ra được. Vậy phải làm sao? Cứ trơ mắt nhìn tên tiểu tử này đạp lên đầu chúng ta sao? Nghiêm Hạo, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi.
Vừa rồi là chính ngươi nói ta vĩnh viễn sẽ không đạp lên đầu ngươi. Nhưng đã một rồi lại hai lần, sẽ không có lần ba lần bốn nữa chứ? Được lắm tiểu tử, ta nhớ kỹ ngươi rồi. Sớm muộn gì cũng có một ngày, ta sẽ khiến ngươi hối hận vì xuất hiện trên cõi đời này. Đường đường là công tử Nghiêm gia, ta còn tưởng là nhân vật nào đó, không ngờ chửi người ta cũng giống mấy tên du quân đầu đường xó chợ. Đi. Không tiễn. Nghiêm thiếu, chúng ta thật sự cứ thế mà đi sao? Hắn tát vào mặt hai chúng ta, kêu bốp bốp. Cơn tức này ta thật sự nuốt không trôi. Nuốt không trôi thì làm được gì? Không ngờ hai công tử Trung Châu chúng ta lại bị bức đến nông nỗi này. Lần này hai chúng ta sẽ trở thành trò cười của giới thượng lưu của Trung Châu rồi. Bị một tên ở rể như hắn ức hiếp đến mức này. Không sao, cứ để hắn đắc ý trước. Đợi đến lúc người của Chí Tôn đấu giá hội rút đi, ta nhất định sẽ cho hắn biết tay. Chúc mừng Tiêu tiên sinh, quyền sở hữu Sở Thị tập đoàn thuộc về ngài. Vợ, Sở Thị tập đoàn anh đã giành lại cho em rồi. Không phải chứ con gái, con phải nghe mẹ. Nó làm gì có nhiều tiền như vậy. Đúng đó chị. Chị đừng để bị hắn lừa đấy. Thôi được rồi, mọi người về trước đi. Con có chuyện muốn nói với Tiêu Ngạo Thiên. Con đó. Chuyện này, mẹ tóm lại, con phải cẩn thận một chút. Đến bây giờ rồi, anh vẫn còn lừa tôi. Vợ, anh lừa em gì chứ? Tôi vốn đã có chút thay đổi cách nhìn về anh. Tôi cảm thấy dù anh chỉ ở nhà quán xuyến việc nhà cũng là hạnh phúc rồi. Tôi không nên ép anh, nhưng anh không nên vì muốn lấy lòng tôi mà đi lừa gạt người khác. Cái gì vậy? Chuyện này, kết hôn 3 năm, cho dù là một hòn đá cũng sẽ bị sưởi ấm bởi tình yêu chân thành của anh. Tôi yêu anh. Tôi yêu sự vững vàng của anh, chân thành, lương thiện. Nhưng anh không nên vì muốn lấy lòng mà đi lừa gạt người khác, mà cố tỏ ra mình giàu có. Vợ, anh hiểu rồi. Em nghĩ anh không có tiền là để làm mất mặt bọn họ, cho nên anh mới nói anh có tiền. Nhưng buổi đấu giá này đều đã kiểm tra tài sản của anh rồi. Đây là sự thật, anh có tiền. Anh còn nói, thật ra anh chỉ mua chuộc người đấu giá, bởi vì tất cả những điều này anh đều có thể dàn xếp được. Anh không có tiền, anh chỉ giả vờ có tiền. Vợ ơi, anh... Chồng, sao tỷ tỷ vẫn cố chấp vậy? Vẫn nghĩ anh đang lừa tỷ ấy. Ngạo Thiên, cô ta là ai? Sao lại gọi anh là chồng? Cô ấy là... Đừng gọi tôi là chồng nữa, vợ tôi đang ở đây. Chồng ơi, có gì đâu. Diêu Thanh Hoan này, dám yêu dám hận. Ngạo Thiên, anh phải cho tôi một lời giải thích. Để tôi thử xem. Chồng, anh không cần giải thích nữa. Để em nói, tỷ tỷ kết hôn với Ngạo Thiên ca ca 3 năm rồi. Không lẽ ngay cả một chút lai lịch của anh ấy cũng không biết sao? Tôi đương nhiên biết. Hắn là vị hôn phu do ông nội tôi chỉ định, chồng của tôi. Đáng tiếc, tỷ nói anh ấy chỉ biết giặt giũ, lau dọn, luôn căm hận anh ấy không nên thân. Nhưng tỷ không biết thực lực của Ngạo Thiên ca ca mạnh đến mức nào. Hắn có thực lực gì? Anh ấy là môn chủ Thánh Y quốc thủ, thần y mạnh nhất Long Quốc. Anh ấy có quỷ môn thập tam châm, có thể cải tử hoàn sinh. Hắn là thần y. Cô rốt cuộc là ai? Tôi. Các người không biết tôi cũng là chuyện bình thường. Dù sao thì nhà họ Sở các người ở Trung Châu cũng không tính là gia tộc lớn gì. Tôi là Diêu Thanh Hoan. Diêu Thanh Hoan. Ngạo Thiên, cô ta cũng là diễn viên chàng thuê đến sao? Vợ, anh thật sự không quen diễn viên nào. Ngạo Thiên ca ca, anh vẫn luôn yêu cô ta như vậy. Cả khi em không cần danh phận anh cũng không cần em. Tỷ thật sự quá không biết điều. Sao ta lại không biết điều? Chồng của ta còn không rõ sao? Ngạo Thiên ca ca, về nhà với muội. Không thể về nhà với cô. Không được, về nhà với muội. Về nhà.
Nghe tôi giải thích. Các người vậy mà còn muốn về nhà. Đồ ở rể hèn hạ. Thì ra là thuê diễn viên đến diễn trò. Ta nói sao lại ngông cuồng như vậy. Vậy mà dám trả giá hơn chục tỷ. Thì ra tất cả đều là giả. Không phải ta nói chứ. Tên ở rể này số hưởng thật đấy. Lại được hai mỹ nữ tranh giành tình cảm như vậy. Tên ở rể hèn hạ này chẳng qua chỉ có cái mặt đẹp mã thôi. Chốc nữa đánh cho hắn đến mẹ ruột cũng không nhận ra. Trương Thiếu nói đúng. Còn không mau lên đánh gãy chân tên phế vật này. Giữa ban ngày ban mặt các ngươi còn muốn một tay che trời sao? Ngươi nói đúng. Ở Trung Châu này ta chính là trời. Ta chính là phép tắc. Lên cho ta dạy dỗ cho tên ở rể này cách làm người. Tên ở rể hèn hạ. Hôm nay dù ngươi thế nào cũng phải bỏ mạng. Ngạo Thiên, hai người đi trước đi. Ta sẽ cản bọn chúng lại. Sở Ly ca, nàng vẫn nên tránh sang một bên đi. Lúc đó đấm đá không có mắt. Lỡ đánh nàng trọng thương thì làm sao? Đúng vậy. Làm bị thương người vợ nhỏ nhắn xinh xắn của ngươi. Ta và Nghiêm Thiếu có chút đau lòng. Cho dù có đánh ta mất mạng, ta cũng sẽ không để các ngươi làm hại Ngạo Thiên. Vợ, trước đây đều là em bảo vệ anh. Bây giờ đổi lại, anh bảo vệ em. Bảo vệ? Ta muốn xem ngươi bảo vệ thế nào. Tiêu Ngạo Thiên, bây giờ ngươi quỳ xuống, ôm chân ta, mà cầu xin ta tha thứ. Biết đâu ta vui lên, còn có thể tha cho ngươi một mạng. Nghe thấy chưa, Nghiêm Thiếu đại nhân đại lượng. Còn không mau quỳ xuống. Các ngươi chính là tự cho mình là cao quý, xem thường kẻ địch. Nên các ngươi vĩnh viễn không biết đối diện các ngươi đang đứng là người như thế nào. Sắp lên đường đến nơi rồi còn giả vờ. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lên cho ta. Đây là cái gì? Ngươi biết yêu pháp? Yêu pháp? Ngươi lại biết yêu pháp? Yêu pháp gì? Nói với đám công tử bột các ngươi cũng không hiểu. Đây là quỷ môn thập tam châm của ta. Đi mau. Sao không động đậy được rồi? Yêu pháp này lợi hại thật. Ta đã nói rồi, đây gọi là quỷ môn thập tam châm của ta, không phải yêu pháp. Được rồi, Tiêu tiên sinh, tôi biết rồi. Tôi biết sai rồi, xin lỗi. Xin lỗi là xong chuyện sao? Ngươi có tin ta có thể biến các ngươi thành người thực vật, để các ngươi cả đời đều giữ nguyên tư thế này không? Tôi tin. Xin ngài đừng biến tôi thành người thực vật. Tiêu tiên sinh, là tôi có mắt không thấy Thái Sơn, không biết Tiêu thần y lợi hại như vậy. Tiêu thần y, ngài tha cho tôi đi, xin ngài. Tôi không muốn cả đời như vậy. Đừng cầu xin ta, hãy cầu xin vợ ta. Ly ca, xin nàng, tôi biết sai rồi. Nàng nói với Tiêu tiên sinh vài lời giúp tôi. Xin nàng tha cho tôi. Đúng vậy Sở tiểu thư, chúng tôi thực sự biết lỗi rồi. Tôi bồi thường 1 tỷ. Nghe thấy chưa? Vợ tôi không đồng ý. Thêm chút nữa đi. Tôi bồi thường 10 tỷ. Tôi bồi thường 5 tỷ. Chỉ từng này tiền không đủ cho ta mua quần áo cho Ngạo Thiên ca ca. Người bồi thường thêm đi. Nhưng mà tôi thật sự không còn tiền nữa rồi. Tôi cũng không thể đem Nghiêm thị tập đoàn bán đi chứ. Vậy lúc ngươi muốn bán tập đoàn của vợ ta, sao ngươi không nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay? Được rồi. Tôi bồi thường 20 tỷ. Bồi thường 20 tỷ. Tôi bồi thường. Tôi không có nhiều tiền như vậy. Tôi bồi thường 10 tỷ. Vậy mới được chứ. Được. Nếu vợ tôi đã hài lòng rồi, tôi có thể thả các ngươi. Nhưng nếu còn để tôi thấy các ngươi nữa, tôi không dám chắc sẽ xảy ra chuyện gì đâu. Vâng. Được. Sau này tôi gặp Tiêu tiên sinh, tôi sẽ lăn đi xa nhất có thể. Cút. Xong rồi.
Chọc giận Tiêu Thần Y rồi. Toàn bộ gia sản của ta đều bị bồi thường hết rồi. Đều tại ngươi, nếu không phải vì ngươi, lão tử cũng không đến mức huynh gia bại sản. Chuyện này có thể trách ta sao? Là ngươi muốn thôn tính Sở Thị tập đoàn, chính là tại ngươi, đều là vì ngươi. Cút sang một bên. Được lắm. Bây giờ ngay cả bổn đại thiếu cũng không để vào mắt nữa phải không? Mọi người đều phá sản rồi. Ngươi khá hơn ta được bao nhiêu? Còn tưởng ngươi lợi hại lắm. Kết quả chẳng phải cũng bị Tiêu Thần Y đùa giỡn như chó sao? Khiến lão tử cùng ngươi chịu chung số phận. Lão tử còn muốn đánh ngươi nữa kìa. Lão tử sớm đã nhìn ngươi không vừa mắt rồi. Ngươi dám đánh ta? Ngạo Thiên, kim châm thuật của anh thật sự lợi hại như vậy sao? Tỷ tỷ, lần này tỷ rốt cuộc đã biết thực lực của Ngạo Thiên ca ca rốt cuộc mạnh đến mức nào rồi chứ? Đừng gọi ta là tỷ tỷ, ta không phải tỷ tỷ của ngươi. Tỷ tỷ, rộng lượng một chút đi. Ta lại không muốn tỷ ly hôn với Ngạo Thiên ca ca. Là ta cũng muốn gia nhập, tiến vào gia đình ba người các ngươi. Vậy thì tốt biết mấy. Câm miệng, ta không muốn nói chuyện với ngươi. Ngạo Thiên, bây giờ em chỉ muốn nghe anh nói. Em và cô ta, anh chọn ai? Anh chắc chắn chọn em rồi, vợ. Dù sao ta cũng chọn Ngạo Thiên ca ca. Ngươi. Được rồi, Thanh Hoan. Chuyện của cô chúng ta nói sau. Chúng ta về nhà trước đã, đi. Ngạo Thiên ca ca ở đâu ta ở đó. Ly ca thế nào rồi? Sở Thị của chúng ta rốt cuộc bán cho ai rồi? Mẹ Sở Thị, con. Cậu đừng gọi tôi là mẹ nữa, tôi đã nói bao nhiêu lần rồi. Đồ vô dụng. Nhà mình gặp chuyện lớn như vậy, cậu nói xem cậu có giúp được gì không? Ngoài ăn bám ra, cậu còn làm được trò chống gì, mẹ? Khủng hoảng của Sở Thị tập đoàn đã được giải quyết rồi. Công ty ba để lại cho con vẫn là của con, thật vậy sao? Vậy, bọn Nghiêm Hạo sao dễ dàng buông tha cho mình như thế? Không phải hắn ta, là chồng con giúp con giải quyết. Chồng con? Dĩ nhiên là Ngạo Thiên giúp con giải quyết rồi. Hắn một tên ăn bám, hắn có bản lĩnh gì chứ? Thật đó mẹ, tất cả đều là sự thật. Ngạo Thiên, anh ấy có quỷ môn thập tam châm, là thần y đệ nhất Long Quốc. Cái gì? Mẹ, là vậy đó. 3 năm nay là vì con đã hứa với sư phụ, sau khi người qua đời 3 năm, con không được sử dụng y thuật. Giờ 3 năm đã qua, con có thể khôi phục thân phận. Hơn nữa, Trương Hách và Nghiêm Hạo đã phải nhận hình phạt thích đáng. Bọn họ bồi thường cho chúng ta 30 tỷ. Bao nhiêu? 30 tỷ sao? Thật sao? Tiền đã được chuyển vào tài khoản công ty rồi. Tròn 30 tỷ. Giờ mẹ biết nói gì đây? Ngạo Thiên, trước đây là mẹ không tốt, đã hiểu lầm con. Mẹ đã đối xử tệ với con. Mẹ xin lỗi con. Mẹ người không sai. 3 năm nay, đúng là con hơi không chăm sóc tốt cho Ly ca. Nhưng mẹ yên tâm, từ hôm nay trở đi, con sẽ gánh vác trách nhiệm của một người đàn ông, chăm sóc tốt cho cô ấy, để cô ấy trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế gian. Tốt. Hai đứa sau này sống tốt nhé. Alo. Cái gì? Thanh Hoan gặp chuyện rồi.